Em chào anh Trung. Thế em xin bắt đầu buổi học ngày hôm nay nhé. Thì nội dung của buổi hôm nay chúng ta sẽ đầu tiên là chữa bài tập cũ của tuần trước. Sau đó thì em sẽ nêu một số cái ưu và nhược điểm của cái cách tạo hợp đồng Malo bằng cái công cụ Blockly. Sau đó thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo cái hợp đồng Malo bằng hai cái ngôn ngữ lập trình là Haskell và JavaScript. Đầu tiên thì em sẽ chữa cái bài tập của buổi trước. Buổi trước là chúng ta có bài tập là tạo một cái hợp đồng cho vay có lãi và trả lãi hàng tháng. Rồi thì em sẽ người người cho vay sẽ gửi tiền hợp đồng, người cho vay số tiền gửi chuyển vào tài khoản của người vay tiền. Sau khi mà người cho vay đã deposit tiền vào trong cái hợp đồng thì hợp đồng sẽ thanh toán luôn cho người vay tiền thì họ có thể sử dụng cái tiền đấy, đúng không? Và sau đó thì hợp đồng sẽ đợi người vay tiền người ta trả lãi hàng tháng, đúng không? Thì chúng ta sẽ có một cái cố định quen ở đây để đợi người vay tiền chuyển tiền vào hợp đồng. Số tiền thì em ừm, sử dụng là 5% mỗi tháng tiền lãi. Số tiền gốc nhân lên 5 rồi chia cho 100, đúng không? Rồi sẽ lấp lấy vào tài khoản của người vay tiền. Và sau khi người vay vào tài khoản của người cho vay, và sau khi người vay tiền chuyển tiền vào hợp đồng xong thì hợp đồng sẽ ờ, trả lại luôn cái số tiền lãi này ra cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Ở đây chúng ta sẽ có thêm một cái khối lệnh pay nữa để trả số tiền lãi ra bên ngoài. Số lượng ở đây thì em sẽ dùng cái khối lệnh available currency. Thì ở đây nó sẽ lấy toàn bộ những cái số tiền còn dư lại trong cái tài khoản nội bộ của người cho vay để nó trả lại ra địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Currency ở đây là đất days. Và trong trường hợp mà người vay tiền người ta không trả lãi thì hợp đồng sẽ close và coi như là người cho vay sẽ bị mất tiền. Đây là chúng ta trả lãi xong cái tháng đầu tiên rồi, đúng không? Thì mà trả lãi cái tháng thứ hai và tháng thứ ba thì cũng tương tự như cái tháng đầu tiên thì chúng ta có thể duplicate cái khối lệnh này ra để dùng cho tháng thứ hai và tháng thứ ba. Cái này là party của người cho vay.
Và ở cái tháng cuối cùng thì ngoài số tiền lãi ra thì người vay tiền phải trả lại cả gốc nữa, cho nên là chỗ này chúng ta sẽ cộng thêm cái số tiền gốc vào cái khoản tiền lãi này bằng một cái khối lệnh cộng ở đây. Ta sẽ lấy số tiền gốc này cộng thêm cái số tiền lãi ở phía bên này, và sau khi mà người vay tiền đã trả xong cả gốc lẫn lãi ở tháng cuối cùng thì hợp đồng sẽ close ở phần bên pay. Và ở đây em chọn thời hạn thời hạn chuyển tiền, em chọn là tham số. Đấy, chuyển tiền, thời hạn trả lãi lần một, lần hai, lần ba. Sau đó thì chúng ta có sẽ ghép lại những cái khối lệnh này với nhau. Ok, vậy là đã xong cái hợp đồng cho vay trả lãi hàng tháng theo kiểu không có tiền cọc, không có thế chấp. Em test thử nhé. Thời hạn chuyển tiền trả lãi là một, hai, ba, số tiền là 100 ADA, hai, ba, bốn, năm, sáu. Bắt đầu thì người cho vay sẽ chuyển 100 ADA vào cái tài khoản nội bộ của người vay tiền này. Tiếp theo thì ờ, người vay tiền sẽ trả lãi 5 ADA vào tháng thứ nhất cho người cho vay. Tiếp theo là 5 ADA vào tháng thứ hai, và cuối cùng là 105 ADA bao gồm tiền lãi và tiền gốc vào tháng cuối cùng, và sau đó thì hợp đồng sẽ kết thúc. Ok. Tiếp theo là trường hợp mà người vay tiền có chuyển trước một số tiền đặt cọc vào hợp đồng, để trong trường hợp mà ví dụ người cho vay tiền không trả lãi hoặc là không trả tiền gốc hàng tháng thì cái số tiền đặt cọc ấy sẽ được bù lại cho người cho vay. Thì ở đây trước khi mà người cho vay chuyển cái số tiền gốc vào hợp đồng thì em sẽ làm một cái lệnh quen ở đây. Ờ, để chúng ta sẽ chờ người vay tiền chuyển cái số tiền đặt cọc vào hợp đồng trước. Khi mà người vay tiền chuyển cái số tiền đặt cọc thì sẽ chuyển luôn vào cái tài khoản nội bộ của người cho vay, và cái số lượng đấy em sẽ chọn là tham số, số tiền cọc. Currency thì em sẽ chọn một cái token USDT đi. Cái policy ID thì em điền 10 nhé. Sau khi mà người vay tiền chuyển số tiền cọc vào hợp đồng cho người cho vay xong thì ở đây nếu mà người vay tiền không chuyển thì hợp đồng sẽ close ở cái chỗ này, đúng không? Còn nếu mà người vay tiền đã chuyển xong cái số tiền cọc vào hợp đồng thì chúng ta sẽ đợi người cho vay chuyển số tiền gốc vào hợp đồng. Trong trường hợp mà người cho vay không chuyển cái số tiền gốc vào hợp đồng thì cái quen thứ hai này nó sẽ time out, và nó sẽ đến cái giai đoạn thực hiện những cái bước tiếp theo ở chỗ này, đúng không ạ? Thì đây trước khi chúng ta kết thúc hợp đồng thì chúng ta phải trả lại cái số tiền đặt cọc cho người vay tiền. Ở đây chúng ta sẽ dùng một cái lệnh pay. Ờ, người nhận tiền là cái địa chỉ, cái phí bên ngoài của vay tiền, lấy từ tài khoản nội bộ của người cho vay. Ờ, cái số số tiền cọc chúng ta close hợp đồng đây. Tiếp theo là khi mà người vay tiền họ trả xong cả gốc lẫn lãi thì chúng ta cũng phải trả lại cái số tiền cọc ban đầu dành cho họ, đúng không ạ? Thì em sẽ copy lại cái lệnh pay, em duplicate cái lệnh pay này, em cho nó lên trên chỗ này, chỗ mà
tháng cuối cùng ấy, khi mà người vay tiền trả xong cả gốc và lãi thì ngoài việc chúng ta chuyển cái số tiền đấy từ địa chỉ từ tài khoản nội bộ của người cho vay ra địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay, thì chúng ta cũng chuyển cái số USDT cọc từ tài khoản nội bộ của người cho vay về cái địa chỉ ví bên ngoài của người vay tiền, và chúng ta sẽ kết thúc hợp đồng. Ok. Thì đây cái thời hạn để người vay tiền chuyển cái số tiền cọc hợp đồng thì em sẽ chọn dùng cái tham số, đặt tên tham số là thời hạn chuyển tiền cọc. Và chúng ta sẽ test thử cái hợp đồng này xem đã ok chưa. Thời hạn chuyển tiền cọc là 21 giờ 45 này, sau đó thời hạn chuyển tiền là sẽ 23 giờ đi. Sau đó là thời hạn trả lãi lần một là ngày mùng 5, thời hạn trả lãi lần 2 là ngày mùng 6, thời hạn trả lãi lần 3 là ngày mùng 7. Số tiền cọc là 100 USDT và số tiền gốc là số tiền vay là 100 ADA. Ban đầu người vay tiền sẽ chuyển 100 USDT vào hợp đồng cho người cho vay. Sau đó thì sẽ đợi người cho vay chuyển 100 ADA vào hợp đồng. Trong trường hợp mà người cho vay không chuyển 100 ADA thì chúng ta sẽ đến cái giai đoạn tham mao, đúng không ạ? Thì chúng ta test thử xem là hợp đồng có trả lại không. Thì đây chúng ta thấy là hợp đồng đã trả lại 100 USDT tiền cọc cho người vay tiền. Ngược lại, nếu mà người cho vay có chuyển 100 ADA vào hợp đồng cho người vay tiền thì chúng ta sẽ đến cái giai đoạn là đợi người vay tiền trả lãi hàng tháng, đúng không? Ở tháng đầu tiên thì sẽ đợi người vay tiền trả lãi 5 ADA, tiếp theo là tháng thứ hai trả lãi 5 ADA, và cuối cùng là tháng thứ ba đợi người vay tiền sẽ trả lãi 5 ADA cộng với 100 ADA tiền vay gốc ban đầu. Và sau khi người vay tiền trả xong cả gốc lẫn lãi thì hợp đồng sẽ trả lại 100 USDT tiền cọc cho người vay tiền, đúng không? Ờ, Vậy là em đã chữa xong hai bài tập của tuần trước. Anh chị nếu mà có câu hỏi gì thì chúng ta cứ ừ, nói nhé. Ờ, Tiếp theo là em sẽ sang đến cái phần ờ, ưu và nhược điểm của của cái cách tạo hợp đồng Malo bằng công cụ Broadly này. Thì trước đó ở trong những hôm trước thì chị Thanh và anh Kiên đã hỏi những cái câu hỏi ví dụ như là làm sao để có thể tạo được hợp đồng này trong cái thời gian trả lãi dài hơn, ví dụ như là 12 tháng hoặc là 24 tháng chẳng hạn, hoặc thậm chí là 36 tháng, và làm sao để có thể mô đun hóa các cái khối lệnh lặp đi lặp lại trong cái hợp đồng Malo này. Thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu những cái đáp án cho hai câu hỏi này ở trong những bước tiếp theo. Về ưu và nhược điểm của Broadly thì thứ nhất là Broadly nó có những cái điểm cộng là ví dụ như là giao diện trực quan, đơn giản và dễ dùng. Thì anh chị trong quá trình chúng ta học thì anh chị đã dùng thử và trải nghiệm rồi, đúng không ạ? Thì chúng ta chỉ việc kéo thả những cái khối lệnh ghép ghép chúng lại vào với nhau để tạo ra những cái hợp đồng theo cái ý muốn của chúng ta. Cái ưu điểm thứ hai là chúng ta không cần phải viết mã, từ đó dẫn đến là giảm những cái lỗi về cú pháp. Ví dụ như lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu cách tạo hợp đồng bằng ngôn ngữ lập trình. Thì khi mà chúng ta viết bằng ngôn ngữ lập trình thì sẽ có những cái cú pháp nhất định của từng cái câu lệnh, và chúng ta sẽ phải viết đúng theo những cái cú pháp đó. Ví dụ như là mở ngoặc thì sẽ phải có đóng ngoặc này, hoặc là những cái dấu chấm dấu phẩy gì đó, hoặc là cái tên của câu lệnh thì phải giống, viết đúng giống y hệt. Thì lúc đấy cái chương trình nó mới chạy được. Và nếu mà chúng ta viết sai cú pháp hoặc là thừa thiếu dấu phẩy dấu chấm gì đấy thì cái chương trình nó sẽ bị lỗi và chúng ta sẽ không chạy được cái chương trình đấy, đúng không? Thì nếu mà chúng ta dùng cái Parsely thì ừ, chúng ta chỉ việc kéo thả những cái khối lệnh thôi, chứ không cần quan tâm gì đến những cái cú pháp đấy cả. Thì đấy là một trong những cái ưu điểm của Parsely. Và cái ưu điểm cuối cùng là cái chúng ta có thể tiết kiệm thời gian mà chúng ta học tập cái hợp đồng thông minh Milo này, đúng không? Thì ngoài những cái ưu điểm này thì đương nhiên nó cũng sẽ tồn tại những cái nhược điểm nhất định của nó. Và ở đây dưới đây em có liệt kê một số cái nhược điểm đó. Ví dụ như là khi mà chúng ta viết cái hợp đồng bằng Barclay thì nó sẽ dẫn đến khó đọc nếu mà cái hợp đồng trục của chúng ta quá dài.
và khả năng mở rộng hợp đồng nó sẽ bị giới hạn. Em ví dụ trong trường hợp một cái hợp đồng của chúng ta trả lãi 3 tháng nhỉ đi. Ờ, cái hợp đồng này dài thì cũng bình thường đấy. Nhưng ví dụ chúng ta trả lãi khoảng 5 tháng 6 tháng chẳng hạn thì nó sẽ dài hơn. Và lúc đấy để mà đọc được cái hợp đồng này ấy, thì ví dụ nếu mà chúng ta thu nhỏ cái hợp đồng này lại để đọc được toàn bộ hợp đồng trên một cái màn hình thì rất khó để nhìn được những cái chi tiết của cái hợp đồng, đúng không ạ? Và nếu mà chúng ta phóng to nó ra thì ví dụ em đọc số bên dưới thì em lại quên mất cái bên trên làm những gì, và em kéo lại em đọc lại cái bên trên thì lại quên mất cái bên dưới hợp đồng đã là cái gì rồi, thì nó sẽ rất là khó đọc. Thường thì khi mà chữa bài cho anh chị thì em thường hay tách hợp đồng này ra thành phần, ví dụ như là cứ chỗ nào có quen thì em sẽ kéo ra thành một sau bên này cho dễ đọc này. Đấy thì nếu mà 3 tháng, nếu mà hợp đồng nó ngắn thì chúng ta có thể kéo được như này thì bạn đọc từ trái sang phải cho nó dễ đọc. Nhưng mà ví dụ nếu mà trường hợp đồng nó dài hơn thì chúng ta phải kéo từ như này, dùng cái scroll bar này chúng ta kéo từ trái sang phải này thì cũng không được tiện cho lắm, đúng không ạ? Ngoài ra cái nhược điểm tiếp theo là sẽ có nhiều cái khối lệnh trùng lặp, và khi mà chúng ta cần sửa một khối lệnh thì phải sửa tất cả các khối lệnh còn lại, dẫn đến việc là dễ mắc sai sót. Đây em ví dụ là ví dụ chúng ta viết cái hợp đồng này để cho khách hàng dùng đi, và khách hàng này người ta yêu cầu là tôi muốn những cái tên của các tham số này phải là bằng tiếng Anh chẳng hạn, thì ví dụ nếu mà muốn sửa cái đấy thì chúng ta phải cái số tiền cọc này thì chúng ta sẽ phải sửa được principal, đúng không? Sau đó chúng ta phải tìm hết tất cả những cái chỗ nào có số tiền gốc, chúng ta phải sửa lại tất cả nếu cái, những cái chỗ đấy, đúng không ạ? Và ví dụ chỉ chúng ta quên sửa một chỗ thì cái hợp đồng này nó sẽ sai. Ví dụ chúng ta quên để lại một cái chỗ này vẫn là số tiền gốc mà chúng ta không sửa thành principal, thì khi mà chúng ta thực hiện hợp đồng này thì nó sẽ không đúng được. Cái nhược điểm thứ ba của nó là cái cấu trúc của cái hợp đồng này cố định. Khi mà muốn thay đổi cấu trúc của hợp đồng thì sẽ phải sửa lại hợp đồng đấy. Em ví dụ là trong trường hợp ở đây chúng ta đang trả lãi thành 3 tháng, thì nếu mà yêu cầu người ta đặt ra là phải trả lãi trong vòng 6 tháng thì sao ạ? Thì bây giờ chúng ta phải sửa lại cái cấu trúc đồng, chúng ta phải thêm ba cái cố định Moen vào đây nữa thì mới đủ trả lãi trong vòng 6 tháng, đúng không ạ? Thì ở đây là cái cấu trúc tức là những cái cố định mà chúng ta dùng để lắp ghép vào với nhau ấy, nó sẽ tạo ra một cái cấu trúc của hợp đồng. Và khi mà chúng ta muốn thay đổi những cái điều điều khoản trong hợp đồng, ví dụ như là tăng cái số tháng trả lãi chẳng hạn, thì chúng ta phải sửa lại cái cấu trúc đấy, đúng không? Ngoài ra thì cái nhược điểm cuối cùng là không tự động hóa được cái quá trình tạo hợp đồng. Ờ, tức là sao? Tức là khi mà chúng ta dùng Blockly thì chúng ta sẽ kéo thả bằng chuột hay là bằng bằng tay, đúng không ạ? Thì cái đấy là một trong những nhược điểm, nhưng mà nó cũng là một trong nó là một trong những ưu điểm và cũng là nhược điểm của cái cách tạo hợp đồng bằng Blockly này. Bởi vì khi mà chúng ta kéo thả bằng tay thì chúng ta sẽ không tự động được cái quá trình đấy. Ờ, ví dụ sau này khách hàng chúng ta cần tạo nhiều hợp đồng cùng lúc, nhưng mà mỗi hợp đồng nó sẽ chỉ thay đổi một số cái chỗ thôi, thì nếu mà chúng ta dùng cách Blockly để chúng ta phải duplicate những cái này ra, xong rồi chúng ta sửa tay từng cái vị trí một thì nó sẽ rất là mất thời gian, đúng không ạ? Thì để khắc phục những cái nhược điểm này thì người ta có một cái cách để tạo hợp đồng Ralo, tức là tạo bằng cái ngôn ngữ lập trình. Và tiếp theo thì em sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo lại cái hợp đồng trả lãi cho vay trả lãi hàng tháng bằng hai cái ngôn ngữ lập trình là Haskell và JavaScript. Để cho đơn giản thì ở trong cái hợp đồng cho vay trả lãi này em sẽ bỏ qua những cái liên quan đến số tiền cọc nhé. Chúng ta sẽ chỉ quan tâm đến là người cho vay chuyển tiền vào và người vay tiền sẽ trả lãi hàng tháng thôi. Thì ở đây em sẽ bỏ đi cái phần quen đầu tiên này. Ở chỗ này thì cũng không cần phải trả lại cái số tiền cọc này, và cái phần tháng cuối cùng thì chúng ta cũng không phải trả lại cái số tiền cọc nữa. Thế vậy là chúng ta có được cái hợp đồng cho vay trả lãi đơn giản ở ví dụ ban đầu. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ học cách tạo được một cái hợp đồng như này bằng việc sử dụng cái ngôn ngữ lập trình.
Em sẽ thử lại xem nó đúng chưa nhé. Đây em vẫn dùng là principal này, em phải sửa lại cái chỗ principal thành cái số tiền gốc. Ok, số tiền gốc là 100 ADA. Bắt đầu người cho vay chuyển 100 ADA vào, sau đó trả lãi hàng tháng, và tháng cuối cùng thì phải trả 105 ADA. Ok. Ở đây em sẽ mở ra một cái tab mới vào phần playground, và đây em sẽ trước đây chúng ta đã học Malo Playground nó cho chúng ta bốn cách để tạo ra một cái hợp đồng Malo nữa. Thì chúng ta học cách sử dụng Blockly rồi, và ba cách còn lại là sử dụng cái ngôn ngữ lập trình JavaScript, sử dụng ngôn ngữ lập trình Haskell, và chúng ta ngoài ra thì chúng ta có thể sử dụng trực tiếp cái ngôn ngữ Malo để chúng ta viết ra hợp đồng Malo được. Thì đây em sẽ hướng dẫn mọi người bắt đầu bằng cái ngôn ngữ lập trình là Haskell. Thì ở đây là một cái trình soạn thảo mã code khi mà chúng ta viết một cái chương trình Haskell ở trên Malo Playground. Thì những cái phần bên trên này nó là những cái câu lệnh cố định mà hầu như là cái chương trình nào chúng ta cũng cần phải có để có thể viết ra được một hợp đồng Malo. Thì cái tác dụng của những cái câu lệnh bên trên này chủ yếu là nó sẽ import những cái câu lệnh mà họ đã viết sẵn cho mình, để mình có thể sử dụng để tạo ra được một cái hợp đồng Malo. Và những cái câu lệnh đấy nó sẽ giống y hệt với những cái khối lệnh mà chúng ta đã sử dụng ở trong cái phần Barclay này. Ngoài ra thì ở cái bên này sẽ là cái hàm chính, và khi mà người ta chạy cái chương trình này thì nó sẽ chạy cái hàm main này đầu tiên, và trong cái hàm main này thì nó sẽ in ra một cái hợp đồng có tên là example. Và khi mà in ra thì họ sẽ in theo cái định dạng là JSON. Để em giải thích thêm về cái JSON này nhé. Khi mà chúng ta viết hợp đồng, tạo hợp đồng bằng bất kỳ cách gì, ví dụ như là property hay là dùng ngôn ngữ lập trình, thì khi mà chúng ta tạo xong thì nó sẽ đều phải chuyển đổi, đều phải convert sang một cái định dạng là định dạng JSON. Ví dụ đây, khi mà anh chị tạo xong bằng trên property chẳng hạn, ấn vào send to simulator, ở dưới chúng ta sẽ có nút là download as JSON. Đấy, chúng ta sẽ tải về một cái file có đuôi là .json ở đây, và cái file này nó sẽ chứa cái nội dung của hợp đồng. Ví dụ em mở cái file này ra cho anh chị xem nhé. Em vào một cái trang web là JSON formatter, em paste cái nội dung của hợp đồng đấy vào đây, và em process để cho nó dễ xem hơn. Thì đây chúng ta thấy là khi mà hợp đồng của chúng ta được được convert sang cái định dạng JSON ấy, thì nó sẽ nhìn nó sẽ giống kiểu kiểu như này. Thì when này nó chính là cái khối lượng when của chúng ta dùng, đúng không ạ? Time out là thời gian chúng ta chờ đợi người vay tiền, người cho vay chuyển cái tiền gốc vào hợp đồng, đúng không ạ? Và nếu mà không chuyển vào hợp đồng thì nó sẽ thực hiện cái công việc tiếp theo là close. Ở trong cái when này nó sẽ là một cái mảng, ở đây sẽ có nhiều cái object, đúng không? Trong cái object này nó sẽ có hai cái property, hai cái thuộc tính là then và case. Case một là để lưu cái hành động mà cái bên tham gia sẽ thực hiện, và then là khi mà cái hành động đấy được xảy ra thì nó sẽ hợp đồng sẽ làm gì tiếp theo, đúng không ạ? Thì đây là một cái cấu trúc để lưu cái hợp đồng Malo theo cái format JSON. Và khi mà chúng ta tạo hợp đồng bằng Broccoli hay bằng bất cứ ngôn ngữ lập trình nào thì chúng ta đều phải xuất ra được một cái định dạng JSON này, để sau này khi mà chúng ta deploy cái hợp đồng này lên blockchain ấy, thì nó sẽ lưu cái nội dung hợp đồng này vào trong cái datum của cái web UTXO, đúng không? Như cái buổi trước mà em đã hướng dẫn rồi ấy. Thì trong cái datum này nó sẽ lưu cái JSON này. Vậy thì ờ, như vậy có nghĩa là chúng ta không chỉ giới hạn bởi các ngôn ngữ lập trình là Haskell và JavaScript để tạo ra được một cái hợp đồng Malo, mà chúng ta có thể sử dụng bất cứ một cái ngôn ngữ nào, lập trình nào, ví dụ như là Python hoặc là Ruby hoặc là ờ, Golang chẳng hạn, miễn sao là nó có tính năng
để xuất ra được một cái file đi dạng JSON theo đúng cái cấu trúc mà hợp đồng Malo đã người ta yêu cầu. Đấy. Thì tuy nhiên khi mà chúng ta dùng Haskell và JavaScript ấy, thì ở đây IOG họ đã viết sẵn những cái thư viện cho chúng ta sử dụng, và trong cái thư viện này nó sẽ có những cái câu lệnh nó giống với cái phần giống với những cái khối lệnh ở trong Broccoli, cho nên là chúng ta khi mà sử dụng Haskell hay là JavaScript thì nó sẽ cảm thấy dễ dùng hơn so với những cái ngôn ngữ lập trình khác mà chúng ta sẽ phải, nếu mà chúng ta sử dụng ngôn ngữ lập trình khác thì chúng ta sẽ phải viết lại hoàn toàn từ đầu, đúng không ạ? Ok, thế bước vào cái chương trình Haskell để tạo ra hợp đồng Malo. Thì ở đây chúng ta sẽ in ra một cái hợp đồng có tên là example, và ở dưới này người ta định nghĩa cái example đấy nó chỉ có một cái câu lệnh close thôi. Nó giống như là khi mà chúng ta tạo một cái hợp đồng Malo bằng cái properly ấy, thì khi mà chúng ta bắt đầu này thì nó cũng chỉ có một cái câu lệnh close thôi. Thì ở đây cái nội dung của hợp đồng này nó cũng giống thế. Và có một điều quan trọng nữa là chúng ta có thể, đây em ví dụ nhé, khi mà chúng ta tạo hợp đồng bằng properly xong rồi ấn vào chỗ xem hợp đồng bằng cái ngôn ngữ Malo này, thì đây nó sẽ hiển thị ra những cái câu lệnh Malo dùng để tạo ra, dùng để tương ứng với cái hợp đồng cho vay trả lãi, đúng không ạ? Thì đây chúng ta có thể copy cái nội dung của cái hợp đồng Malo này và chúng ta điền vào cái phần ờ, hợp đồng có tên là example này, và chúng ta compile, chúng ta biên dịch cái chương trình này thì nó cũng chạy được. Ở đây là màu xanh là ok, là không có lỗi gì này. Thế thì điều đấy có nghĩa là những cái câu lệnh sử dụng trong cái ngôn ngữ Malo này thì Haskell nó cũng có thể hiểu được. Tại sao nó hiểu được? Tại vì những cái câu lệnh này nó được mô tả sẵn trong cái thư viện này, trong cái thư viện này rồi. Cho nên là khi mà chúng ta copy paste cái hợp đồng được viết bởi Malo vào trong cái chương trình Haskell này thì Haskell nó sẽ cũng có thể đọc được cái nội dung của cái hợp đồng đấy, và nó có thể hiểu được và nó có thể chạy được. Và ngoài ra thì khi mà chúng ta ấn vào chữ comply cái hợp đồng này thì ở bên dưới này có một cái tab là generated code này. Và khi bấm vào đây thì chúng ta nó sẽ hiện ra cái nội dung của cái hợp đồng, nó sẽ giống y hệt như với cái nội dung mà được viết bởi cái ngôn ngữ Malo. Và ờ, vậy thì khi mà chúng ta viết trong cái Haskell này thì nó có ưu điểm gì nếu mà chúng ta chỉ copy paste từ Malo sang Haskell thì cũng chưa có gì là tối ưu lắm, đúng không ạ? Thì tiếp theo em sẽ hướng dẫn mọi người cách mà sửa cái nội dung của hợp đồng này sao cho nó đơn giản, nó rút gọn và nó dễ đọc. Nhưng mà để mà sửa được cái hợp đồng này thì chúng ta phải hiểu được là những cái khối lệnh này, những cái câu lệnh này nó bắt đầu từ đâu, nó bắt đầu bằng dấu mở ngoặc nào và kết thúc ở dấu mở ngoặc nào, xong rồi nó có những cái thành phần gì bên trong từng cái câu lệnh. Thì để mà hiểu được cái đấy thì chúng ta sẽ phải tạo cái hợp đồng này từ đầu. Thì ở đây em sẽ tạo lại cái hợp đồng này bằng cái ngôn ngữ Malo. Tại vì em dùng Malo, tại vì ở trong Malo thì nó sẽ có những cái gợi ý cho chúng ta, thì nó sẽ dễ dễ viết hơn là chúng ta viết trực tiếp ở trong cái phần Haskell này. Thì khi mà chúng ta viết xong Malo xong copy paste sang Haskell này thì cũng được. Để em xóa đi cái nội dung của cái hợp đồng trước đó. Để em chuyển sang chỗ để viết code của Malo này. Thì bắt đầu chúng ta sẽ ờ, viết thế nào. Em có một cái mẹo là chúng ta sẽ bắt đầu một cái hỏi chấm, và tiếp theo là một cái ký tự bất kỳ gì đó để cho Milo nó hiển thị ra một cái gợi ý cho chúng ta. Có một cái icon hình cái bóng đèn đây này. Thế thì bất cứ khi nào mà anh chị viết một cái ký tự hỏi chấm và theo sau là một cái chữ cái gì đó thì nó sẽ hiểu là chúng ta đang không biết viết cái gì ở cái vị trí đấy, và nó sẽ hiển thị ra cái gợi ý để cho chúng ta chọn là những cái
những cái câu lệnh nào có thể sử dụng được ở cái vị trí này. Thế thì ví dụ ban đầu chúng ta khi mà cái hợp đồng cho vay trả lãi ấy, thì ban đầu chúng ta sẽ đợi cái người cho vay chuyển tiền vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì ở đây chúng ta sẽ chọn cái câu lệnh when này. Khi chúng ta chọn xong thì nó sẽ hiển thị ra cái câu lệnh when và một cái mảng rỗng. Tiếp theo là một cái chỗ trống có dùng để điền cái timeout, và một cái chỗ trống tiếp theo là dùng để điền một cái contract. Thì khi mà ví dụ khi mà anh chị click chuột vào những cái chỗ trống này thì nó sẽ hiển thị ra cái icon để gợi ý chúng ta điền những cái tiếp theo. Click vào timeout thì nó hiển thị ra cái gợi ý để chọn cái câu lệnh cho cái vị trí timeout này. Chúng ta click vào cái chỗ contract này thì nó sẽ hiển thị ra cái gợi ý để chúng ta những cái câu lệnh để chúng ta có thể điền vào cái vị trí trống này. Thì em sẽ ở đây sẽ điền timeout trước. Em click vào timeout này, sau em chọn cái icon, ấn vào cái icon này. Em sẽ chọn time param là dùng tham số để xác định các cái thời hạn của hợp đồng, hoặc là time value là một cái thời hạn cố định. Ở đây sẽ chọn tham số và em để điền tên cái tham số này là thời hạn chuyển tiền, đúng không? Thế anh chỉ để ý là cái cái câu lệnh này nó sẽ bắt đầu bằng một cái dấu ngoặc ngoặc này, xong rồi tên câu lệnh là time param này, và nó sẽ truyền một cái tham số vào trong cái câu lệnh này. Cái tham số này là tên của cái tham số của cái tham số timeout ấy. Đó là kết thúc bằng một cái dấu đóng ngoặc này. Tiếp theo là phần contract này thì đây là phần nếu mà ờ, hợp đồng hết hạn thì nó sẽ thực hiện cái điều gì tiếp theo, thì chúng ta sẽ chọn close để kết hợp đồng. Và trong cái phần hỏi chấm này, trong trong cái phần đóng mở ngoặc vuông này, ở đây chúng ta có thể hiểu đây là một cái mảng. Và trong cái mảng thì nó sẽ chứa những cái phần tử có cùng kiểu. Ví dụ thông thường thì nếu mà chúng ta muốn lưu một cái mảng các số nguyên chẳng hạn, thì chúng ta sẽ biết là đóng mở ngoặc vuông này, xong ở bên trong cái đóng mở ngoặc vuông này chúng ta sẽ liệt kê ra những cái phần tử trong cái mảng này. Mỗi phần tử sẽ cách nhau bằng một cái dấu phẩy, đúng không? Đây là một cái mảng các số nguyên. Còn ví dụ nếu mà mảng các cái chữ cái chẳng hạn thì chúng ta sẽ biết là một cái chữ cái này xong rồi phẩy này, xong một cái chữ cái khác này. Đấy. Thì đây là một cái mảng những cái chuỗi. Thì ở trong hợp đồng Malo này thì cái lệnh when này nó sẽ có một cái mảng, và trong cái mảng này nó sẽ lưu những cái trường hợp có thể xảy ra, hay là nói cách khác là nó có thể nó lưu những cái hành động mà nó sẽ đợi người người các bên tham gia thực hiện. Và ờ, khi mà các bên tham gia thực hiện một trong những cái hành động đó, cái hành động nào được thực hiện trước, thì cái hợp đồng của mình nó sẽ dễ nhánh vào cái hành động đấy, và sẽ thực hiện những cái câu lệnh, những cái khối lệnh tiếp theo trong cái nhánh đấy, đúng không? Thì ở đây ở đây em chưa biết viết cái gì vào trong cái ờ, phần đóng mở ngoặc vuông này, thì em sẽ hỏi chấm something ở đây này. Đây nó sẽ gợi ý cho mình là cần điền một cái câu lệnh case ở đây. Ở trong cái câu lệnh case này thì sẽ có tiếp theo sẽ có hai cái chỗ trống để chúng ta có thể điền tiếp. Một là cái chỗ trống để điền action, tức là cái hành động mà cái hợp đồng sẽ đợi. Và cái chỗ trống tiếp theo là một cái contract, tức là những cái thao tác tiếp theo mà cái hợp đồng sẽ thực hiện sau khi mà bên tham gia đã thực hiện cái hành động của họ. Tức là ví dụ ở trong cái phần property này, ờ, trong property này ta có when, đúng không ạ? Ở trong when này nó sẽ có hai cái. Một cái là chúng ta thực hiện cái hành động của chúng ta là deposit này. Và sau khi mà deposit xong thì chúng ta sẽ tiếp tục thực hiện cái điều gì ở đây. Thì cái phần continue as ở chỗ deposit này nó chính là cái contract ở chỗ này. Còn cái action ở đây thì nó chính là cái khối lệnh deposit này, đúng không? Và tại sao ở when người ta dùng mảng, tại vì khi chúng ta có thể đợi nhiều người cùng chuyển tiền một lúc, ví dụ như này. Đó, đúng không? Thì trong một cái when này chúng ta sẽ có nhiều cái deposit. Thì khi mà chuyển sang cái ngôn ngữ lập trình thì họ sẽ viết là theo kiểu một cái cấu trúc mảng như thế này. Ok, và cái phần khi mà em click trở vào action
Ở đến đây em sẽ chọn deposit để cho người cho vay có thể chuyển cái số tiền gốc vào hợp đồng. Còn cái phần contract này tức là sau khi mà người cho vay đã chuyển xong thì em sẽ chọn cái câu lệnh pay để chúng ta có thể chuyển tiền từ cái tài khoản nội bộ của người vay tiền ra cái địa chỉ ví bên ngoài của người vay tiền, đúng không? Ở đây em sẽ format lại cái document này cho nó dễ nhìn. Sẽ cái số dưới cho dễ nhìn. Thì trong cái câu lệnh deposit này nó sẽ có ba cái chỗ trống là party này, form party và token và value, và bốn chỗ trống. Thì cái phần form party này là tiền được chuyển từ tài khoản nào, thì chúng ta sẽ click vào form party và ở đây chọn là từ cái token của từ cái role token là vai trò người cho vay, đúng không ạ? Người cho vay sẽ chuyển tiền vào hợp đồng. Party ở trên là ai là người nhận được cái khoản tiền này, thì ở đây chúng ta sẽ chọn một cái role token là người vay tiền. Token ở đây thì chúng ta sẽ chọn điền hai cái chuỗi giống ở đây. Cái chuỗi giống đầu tiên thì chúng ta sẽ dùng để điền cái policy ID, và cái chuỗi giống thứ hai là chúng ta sẽ dùng để điền cái token name. Nhưng mà nếu mà chúng ta dùng ADA thì chúng ta sẽ để trống hai cái chuỗi này. Còn cái value này là chúng ta sẽ ở đây là sẽ chọn cái constant param. Nó sẽ giống như cái value ở đây, nó cũng sẽ có constant param đây, đúng không ạ? Thì cái khối lệnh này nó sẽ tương ứng với cả cái câu lệnh constant param khi mà chúng ta viết trong cái ngôn ngữ Malo. Ở đây em đặt tên cái tham số này là số tiền gốc. Sau khi mà deposit xong thì hợp đồng sẽ tiếp tục pay, và ở pay là thì chúng ta sẽ có 5 cái chỗ trống để chúng ta có thể điền. Đầu tiên là cái party, tức là cái người chúng ta sẽ lấy tiền từ tài khoản nội bộ nào, và payee là để chuyển vào cái ai sẽ là người nhận số tiền đấy, đúng không ạ? Thì cái party này em sẽ chọn cái role token là chuyển từ cái địa chỉ nội bộ của người vay tiền. Payee này là em sẽ chọn cái địa chỉ ví bên ngoài của người vay tiền. Token này thì vẫn là ADA, thì chúng ta có thể copy bên trên là cho paste đây. Số lượng, thế thì chúng ta có thể copy cái này, chúng ta chuyển vào đây. Contract này là sau khi mà pay xong thì nó sẽ thực hiện công việc gì tiếp theo. Thì sau khi mà chuyển tiền cho người vay tiền xong thì chúng ta sẽ bắt đầu một lệnh quen mới để đợi người vay tiền trả lãi vào hợp đồng, đúng không ạ? Thì ở đây em click vào cái chỗ trống contract này, xem em chọn em ấn vào cái icon gợi ý này, em chọn when, bắt đầu một cái đợi, một cái chờ đợi mới. Time thì em sẽ chọn tham số là thời hạn trả lãi lần một. Và nếu mà quá thời hạn trả lãi mà người vay tiền người ta không trả lãi mình, trả lãi cho người cho vay, thì hợp đồng sẽ ở đây em sẽ cho là close luôn. Và bên trong cái when này chúng ta chưa biết đến cái gì thì chúng ta sẽ hỏi chấm something ở đây. Và khi mà click vào cái chỗ hỏi chấm something này thì nó sẽ gợi ý cho chúng ta là điền cái case. Và case này nó cũng có hai cái chỗ trống là một cái action, một cái contract, đúng không ạ? Action là cái hành động mà chúng ta chờ đợi người vay tiền chuyển tiền vào thì sẽ là deposit. Và sau khi mà người vay tiền chuyển tiền xong thì tiếp theo nó sẽ đến cái bước tiếp theo là pay cái số tiền đấy ờ, từ cái tài khoản nội bộ của người cho vay sang cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay, đúng không ạ? Em format lại cái, cái đoạn mã này cho nó dễ nhìn. Đấy, thì trong cái câu lệnh when thứ hai này thì chúng ta sẽ có deposit và pay. Thì ở đây cái form party này thì chúng ta sẽ tiền sẽ được gửi từ cái vai trò là người vay tiền, đúng không ạ? Thì ở role này em sẽ copy cái người vay tiền vào đây và chuyển tiền vào cái tài khoản nội bộ của người cho vay. Thì cái party ở bên trên này em sẽ chọn điền cái tên là người cho vay vào đây. Sau đó cái số lượng
cái token thì vẫn là ADA, thì em copy cái trên giá, cái số lượng thì sẽ là 5% của cái số tiền gốc đúng không ạ? Thì ở đây cái phần value này em sẽ dùng cái cộng lệnh là chia này. Trong phần chia thì nó sẽ có hai cái tham số để chúng ta điền. Tham số đầu tiên là cái số tiền gốc nhân với 5%, nhân với 5 đúng không ạ? Còn cái thứ hai là cái 100, thì cái tham số thứ hai em sẽ chọn là constant này, giá trị là 100. Cái value đầu tiên thì em sẽ chọn là cái lệnh nhân ở đây, và nhân chúng ta sẽ có hai giá trị. Ờ, giá trị đầu tiên sẽ là cái số tiền gốc, em copy luôn cái số tiền gốc bên trên vào chỗ này, và cái giá trị thứ hai là cái số năm đúng không ạ? Constant, và chúng ta sẽ điền năm ở đây. Đấy thì khi mà cái chương trình này nó chạy, nó sẽ tính là nó sẽ lấy cái số tiền gốc này, nó nhân với năm, ra được cái tích của hai cái số này. Sau đó sẽ lấy cái này nó chia cho 100 thì sẽ ra được 5%. Rồi em sẽ format lại cái hợp đồng này cho nó dễ nhìn. Ok, tiếp theo cái phần P này thì chúng ta sẽ lấy tiền trong cái tài khoản đổ bộ của người cho vay, chuyển ra với địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay đúng không ạ? Cái party này thì em sẽ chọn là role, là người cho vay này. Người nhận tiền là sẽ là cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay. Token thì vẫn là token thì vẫn là ADA thôi. Số lượng thì đây em sẽ dùng cái available money mà em đã hướng dẫn từ lúc trước ấy. Ở đây value em sẽ chọn này. Ở đây chúng ta sẽ có cái câu lệnh available money này. Ở đây chúng ta sẽ có hai cái chỗ trống để điền vào trong cái câu lệnh này. Đầu tiên là chúng ta sẽ lấy cái số tiền dư còn lại của ai đúng không ạ? Thì cái party này sẽ là cái của cái token là cho người cho vay, và số lượng của cái token nào thì chúng ta sẽ chọn cái token là ADA. Và sau khi pay xong thì chúng ta sẽ làm gì tiếp theo? Sau khi pay xong thì chúng ta sẽ tiếp tục đợi người vay tiền chuyển số tiền lãi ở tháng thứ hai đúng không ạ? Thì đây chúng ta sẽ tiếp tục phần contract này, sẽ là một cái câu lệnh when tiếp. Ở đấy what timeout thì là thời hạn trả lãi lần hai. Contract ở ngoài này thì sẽ là close. Ở bên trong này thì chúng ta sẽ điền một cái gì đó để cho nó gợi ý chúng ta. Case có action và contract thì action là deposit, và cái hành động tiếp theo sẽ là sau khi deposit sẽ là pay. Để em format lại cho nó vào xuống đây cho nó dễ nhìn. Thì những cái deposit này nó cũng giống như hệt những cái deposit bên trên thôi. Thì em copy luôn cái deposit bên trên này, cái deposit của của lần trả lãi đầu tiên đấy, mình sẽ paste xuống cái deposit của lần trả lãi thứ hai này. Format lại cho nó căn chỉnh lề dòng. Party thì cái phần pay này thì nó cũng giống như cái lần trả lãi đầu tiên. Thì đây chúng ta sẽ có row này, của người cho vay, paste xuống đây này, copy cái này, paste xuống đây này, copy cái tên cái token này, paste xuống cái chỗ này, và copy cái lệnh available money này. Anh chị đấy là chúng ta copy cả dấu đóng bằng ngoặc nhé. Ờ, đây, chúng ta sẽ paste vào cái chỗ trống value này, căn chỉnh lại cái lề dòng. Sau đó thì cái phần contract này là chúng ta sẽ tiếp tục đợi cho người vay tiền trả lãi tháng thứ ba đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ vẫn là một cái lệnh when tiếp. Timeout thì ở đây chúng ta sẽ chọn tham số thời hạn thời hạn trả lãi lần ba. Nếu mà không trả lãi thì hợp đồng sẽ close. Ở trong cái đóng mở vuông này thì chúng ta sẽ viết một cái gì đó đây để cho cái playground này nó gợi ý cho mình. Ở đây chúng ta chọn case. Action thì vẫn là deposit, contract thì vẫn là pay. Và em sẽ căn chỉnh lại format lại cái file này để cho nó dễ nhìn.
người nhận và người gửi thì nó vẫn giống như cái lần chuyển lãi thứ hai thôi. Người nhận là người cho vay, người gửi là người vay tiền. Token là ADA này. Cái giá trị, cái số lượng chuyển vào lúc này thì chúng ta sẽ phải lấy số tiền gốc cộng thêm cái số tiền lãi 5%, đúng không ạ? Thì cái value này em sẽ chọn một cái lệnh cộng, tức là cái lệnh này là add ở đây. Đấy, nó sẽ có hai giá trị. Giá trị đầu tiên là mình sẽ điền cái số tiền gốc vào đây, và giá trị thứ hai là sẽ cộng thêm cái số tiền lãi, đúng không ạ? Thì cái số tiền gốc thì em sẽ copy cái phần constant aram, số tiền gốc ở đây này. Em điền vào cái chỗ value một này. Còn cái số tiền lãi thì em sẽ copy cái câu lệnh list value ở bên trên này. Em điền vào cái chỗ value thứ hai này. Đấy, và chúng ta sẽ format lại cái document này. Tiếp theo là khi mà đã deposit xong thì hợp đồng sẽ chuyển cái số tiền trong tài khoản nội bộ từ trong cái tài khoản nội bộ ra địa chỉ ví bên ngoài, đúng không? Cái party là cái của người cho vay này. Ai là người nhận thì người nhận là cái địa chỉ ví bên ngoài của người cho vay này. Còn cái token thì vẫn là ADA này. Còn cái value thì chúng ta vẫn là available money của cái tài khoản nội bộ này. Format lại cho nó dễ nhìn. Và sau đó thì cái phần khi mà pay xong thì nó sẽ làm gì tiếp theo? Thì khi mà đã trả đủ lãi và gốc thì chúng ta sẽ kết thúc cái hợp đồng này bằng cái câu lệnh close, đúng không ạ? Thì đây em đã viết lại toàn bộ cái hợp đồng cho vay trả lãi hàng tháng trong vòng 3 tháng bằng cái ngôn ngữ tên là Malo, và chúng ta có thể test bằng cách send to simulator này. Ờ, đầu tiên là chuyển 100 ADA từ người cho vay vào cái tài khoản nội bộ của người vay tiền này. Sau đó là người vay tiền sẽ trả lại 5 ADA vào tháng đầu tiên này. Tiếp theo người vay tiền trả lại 5 ADA vào tháng thứ hai này. Và cuối cùng là người vay tiền sẽ trả lại 105 ADA vào tháng thứ ba cho người vay tiền, cho người cho vay, đúng không ạ? Thì em đã hướng dẫn anh chị cách viết một cái hợp đồng Malo bằng cái ngôn ngữ Malo. Ờ, em hướng dẫn như này để anh chị hiểu được là cách mà chúng ta tạo ra những cái câu lệnh trong cái hợp đồng Malo này, và mỗi cái câu lệnh nó sẽ bắt đầu từ đâu và kết thúc ở đâu. Ví dụ như là cái câu lệnh row này thì nó sẽ bắt đầu từ cái mảng ngoặc này và đóng ngoặc kết thúc ở đóng ngoặc này, đúng không ạ? Còn cái lệnh ờ, chia giá trị này thì nó sẽ bắt đầu bằng từ cái mảng ngoặc này và kết thúc bằng cái đóng ngoặc này, đúng không ạ? Thì sau khi chúng ta đã hiểu được cái cách mà Malo nó cái, cái cú pháp của những cái câu lệnh trong cái ngôn ngữ Malo này, thì khi mà chúng ta copy cái này sang bên Haskell, chúng ta paste vào đây và chúng ta chỉnh sửa thì chúng ta sẽ dễ dàng biết được cần sửa chỗ nào, và tránh trường hợp mà chúng ta có sửa sai câu lệnh. Ví dụ như là nếu mà sau khi em viết xong nhá, em compile thì thì ở đây Haskell nó vẫn xanh này. Còn ví dụ em vô tình em xóa đi một cái đóng ngoặc ở đây chẳng hạn, sau em compile lại chẳng hạn, thì nó sẽ hiện đỏ luôn, nó sẽ báo lỗi là chúng ta đang thiếu một cái đóng ngoặc nhọn, đóng ngoặc tròn. Đấy thì để mà hiểu được cần phải sửa từ đâu đến đâu thì chúng ta có thể tạo hợp đồng bằng cái Malo. Ờ, tiếp theo đây sẽ hướng dẫn mọi người cách tối ưu lại hợp đồng này nhé. Đầu tiên thì em sẽ khai báo những cái tham số chúng ta sử dụng trong hợp đồng này. Ví dụ em sử dụng cái biến tên là người vay tiền này, và nó sẽ có cái giá trị là em copy cái row người vay tiền, cái có lệnh người vay tiền em paste vào đây này. Thì khi mà mình thay thế cái câu lệnh row người vay tiền này bằng một cái biến tiền là người vay tiền, thì ở tất cả những cái vị ở trong cái hợp đồng bên dưới này, tất cả những chỗ nào xuất hiện người vay tiền thì chúng ta có thể thay thế đó bằng bằng cái tên là người, hoặc cái tên biến là người vay tiền là được. Thì em sẽ copy cái này nhé. Sau em Ctrl F này,
để hiển thị ra cái công cụ tìm kiếm và thay thế này. Ở đây em sẽ paste vào đây, xong ấn vào cái chỗ này. Ở đây nó sẽ hỏi mình là thay thế cái giá trị đoạn text này bằng cái đoạn văn bản, bằng cái đoạn text nào. Thế em sẽ thay thế bằng cái tên biến này. Sau đó ấn vào cái chỗ replace này, ấn vào cái nút replace. Nó sẽ highlight cái chỗ mà nó sẽ thay thế. Ở đây anh em chỉ thấy là nó đang highlight vào cái màu màu ghi vào cái chỗ này đúng không ạ? Thì ở cái chỗ đầu tiên này chúng ta sẽ không thay thế, tại vì đây là chúng ta đang dán lại cái câu lệnh này vào cái tên biến này mà. Thì chúng ta sẽ bỏ qua cái vị trí này và chúng ta sẽ ấn vào cái nút next này để tìm kiếm cái đoạn văn bản này ở vị trí tiếp theo. Thì khi mà đã tìm kiếm được cái vị trí tiếp theo rồi, chúng ta sẽ ấn vào replace để thay thế tất cả những cái chỗ có cái chữ pro người vay tiền này. Tương tự thế em sẽ thay thế cái vai trò người cho vay này bằng một cái tên biến là người cho vay, và em cũng sẽ replace lại cái người cho vay này bằng một cái chữ là người vay tiền, bằng cái tên là người vay tiền, bằng tên là người cho vay đúng không ạ? Cái chỗ đầu tiên thì chúng ta bỏ qua, tiếp theo những cái chỗ khác thì chúng ta sẽ replace. Tí nữa em sẽ giải thích tại sao em làm như này nhé. Hiện tại thì em cứ làm trước để lát nữa em sẽ giải thích sau. Tiếp theo là tạo một cái biến để lưu cái số tiền gốc này, số tiền gốc bằng này, và em sẽ thay thế tất cả những cái chỗ nào mà có cái câu lệnh là constant background số tiền gốc này bằng cái tên biến là số tiền gốc. Sau đó ờ, để xem ở đây em cũng có thể thay thế cái đoạn cái cố lệnh tính lãi của hợp đồng bằng một cái tên biến là, đầu tiên em viết một cái biến là lãi suất đi. Đấy, chúng ta có lãi suất là 5% đúng không ạ? Thì em copy cái constant 5 này em cho vào đây và sẽ thay thế cái constant 5 này bằng cái tên biến là lãi suất. Ok, sau đó em sẽ thay thế cái câu lệnh tính tiền lãi này bằng một cái tên biến là số tiền lãi. Thì ở đây em sẽ thay thế cái chỗ nào tính lãi thì em sẽ thay thế bằng cái đấy. Số tiền lãi ở đây là một này, ở đây là thứ hai này, và cuối cùng ở chỗ đúng rồi, đây. Và chỗ này nữa là thứ ba. Cái câu lệnh để tính số tiền gốc và số tiền lãi thì chúng ta cũng có thể thay thế bằng một cái tên biến số tiền, em đặt tên biến là số tiền gốc cộng lãi, giá trị của nó sẽ bằng với cái câu lệnh add value này. Và em thay thế lại cái câu lệnh add value này bằng cái tên biến là số tiền gốc cộng lãi. Vậy và chúng ta có thể biên dịch lại cái chương trình này xem nó có lỗi gì không bằng cách ấn vào chữ cái nút compile này. Ok, vậy là nếu đã thay thế xong những cái tham số bắt đầu bằng những cái tên biến. Và tại tại sao em lại làm như này? Tại vì khi mà chúng ta thay thế những cái tham số hợp đồng bằng những cái tên biến ấy, thì sau này ví dụ chúng ta nếu mà chúng ta muốn sửa cái tên của cái tham số này, thì chúng ta sẽ chỉ cần sửa một cái chỗ duy nhất là cái chỗ khai báo những cái biến này thôi. Còn tất cả những cái số ở dưới này, chỗ ở dưới này chúng ta sẽ không cần phải động đến, đúng không ạ? Ví dụ khách hàng người ta yêu cầu là sửa, tôi không muốn cái NFT token
vai trò của tôi tên là người vay tiền mà tôi muốn tên của nó là uh, borrower, còn là người cho vay là lender cơ. Thì chúng ta sẽ có thể sửa là borrower ở đây và lender ở đây là xong. Còn nếu mà chúng ta viết bằng uh, Blockly ấy, thì chúng ta sẽ phải sửa tất cả những cái sửa tất cả những cái chỗ này đúng không? Thì người vay tiền này, xong rồi người vay tiền, người vay tiền, người vay tiền, người cho vay, thì chúng ta sẽ phải tìm tất cả những cái chỗ sử dụng cái token này để chúng ta có thể sửa. Thế thì đấy là cái tác dụng của cái việc thay thế những cái tham số bằng những cái tên biến. Ngoài ra thì sau khi thay thế xong thì ờ, ở đây em sẽ thay thế nốt cái thời hạn trả tiền nhé, những cái tham số này. Em đặt tên là thời hạn trả lãi lần 3. Em sẽ có copy paste nó xuống đây. Lần lần một này, lần hai này, lần một, lần hai, và một cái nữa là thời hạn chuyển tiền đúng không? Thời hạn chuyển tiền. Em sẽ thay thế những cái câu lệnh ở bên dưới bằng những cái tên biến mà em vừa tạo ra. Ở cái này chúng ta sẽ có thời hạn chuyển tiền này, thời hạn trả lãi lần một này, thời hạn trả lãi lần hai này, và thời hạn trả lãi lần ba. Ok, sau khi thay thế xong thì chúng ta sẽ compile lại xem nó có lỗi gì không. Ok, nó sẽ xanh rồi. Vậy thì chúng ta đã ờ, tìm hiểu được cái ưu điểm đầu tiên khi mà sử dụng một cái ngôn ngữ lập trình đúng không? Là cách mà chúng ta sẽ thay thế những cái tham số hợp đồng bằng những cái tên biến, để khi mà chúng ta cần sửa thay đổi gì đó ở sau này thì chúng ta sẽ cần sửa một chỗ duy nhất thôi, là nó sẽ ừm, được thay thế cho tất cả những cái vị trí còn lại ở trong cái hợp đồng của chúng ta. Em sửa lại cái chỗ này là người vay tiền nhé. Ờ, người cho vay này, comply. Và cái code Milo mà nó tạo ra thì nó vẫn giống y hệt như cái mà chúng ta viết ở trong cái phần ở trong cái Milo này. Ờ, tiếp theo thì chúng ta sẽ giúp bạn thêm cái hợp đồng này. Ở đây anh chị thấy là hợp đồng này nó có rất nhiều cái chỗ trùng lặp nhau đúng không? Những cái khối lệnh trùng lặp nhau. Ví dụ ở đây em mà kéo sang để sang bên cạnh như thế này, thế thì chúng ta sẽ thấy là ở đấy nó có bốn cái when giống nhau, đều là when deposit pay này, when deposit pay này, when deposit pay, và cuối cùng cũng là when deposit pay. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ thấy là những cái bước này trong cái hợp đồng nó đều có một số cái hành động tương tự nhau. Vậy thì chúng ta có thể sử dụng một cái hàm trong cái ngữ lập trình để thay thế những cái hành động này. Để, giống như anh Kiên hỏi là mô đun hóa những cái cố định lặp đi lặp lại ấy. Thì ở đây em sẽ hướng dẫn mọi người cách viết cái hàm trong Haskell. Em đặt tên cái hàm này, ờ, đặt tên là chuyển tiền đi, và em sẽ copy cái cái when deposit pay của cái tháng cuối cùng này. Em copy vào đây. Em không copy cái dấu đóng ngoặc ngoặc ở bên ngoài nhé. Em chỉ copy cái nội dung của cái cố lệnh thôi. Copy này, cho em điền lên trên này, căn chỉnh lại để dòng cho dễ nhìn. Đấy. Thì trong và khi mà em copy này thì em có thể thay thế được cái chuyển tiền này xuống cái phần thanh toán cho thanh toán lãi và gốc cho tháng cuối cùng, em paste vào đây đúng không? Đấy, và em compile lại. Đấy, thì hợp đồng nó vẫn ok, nó không có lỗi gì cả. Tuy nhiên nếu mà chúng ta chỉ viết như này thì chúng ta sẽ không thể sử dụng được cái
cái hàm này để thay thế cho những cái khối lệnh when deposit pay ở trong cái hợp đồng này. Tại vì sao? Tại vì mỗi cái khối lệnh when deposit pay mặc dù cái cấu trúc nó giống nhau, nhưng mà những cái tham số bên trong đó sẽ khác nhau. Ví dụ đầu tiên thì nó sẽ là chuyển tiền từ người cho vay sang người vay tiền, còn cái when deposit pay thứ hai thì nó lại ngược lại, nó lại chuyển từ người vay tiền sang cho người chuyển tiền cơ. Còn trong cái tháng cuối cùng thì nó, ngoài cái số tiền lãi thì nó phải cộng thêm cái số tiền gốc vào đây cơ. Và mỗi cái mỗi cái khối lệnh when deposit pay này thì nó sẽ có một cái thời hạn khác nhau, cho nên là để có thể sử dụng được cái hàm chuyển tiền này ở nhiều, để thay thế được tất cả những cái khối lệnh when deposit pay trong hoạt động của mình, thì chúng ta sẽ tham số hóa cái hàm này bằng cách là chúng ta sẽ khai báo những cái tham số có thể sử dụng trong cái hàm này. Đầu tiên là em sẽ sử dụng những cái tham số đầu vào cho cái hàm này, bắt đầu là người gửi tiền này, tiếp theo là người nhận tiền này, tiếp theo cái tham số tiếp theo là số tiền này và thời hạn. Và sau khi chuyển tiền xong thì bước tiếp theo sẽ làm gì, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ thay thế những cái tham số này xuống xuống những cái cái khối lệnh when deposit pay bên trong cái hàm chuyển tiền này. Gửi tiền thì em sẽ thay thế vào cái chỗ ờ, ở chỗ vị trí này, còn người nhận sẽ là em thay thế vào chỗ người cho vay, đúng không? Tại vì ở trong cái khối lệnh deposit đấy thì cái tham số đầu tiên của deposit luôn luôn là người nhận tiền, và cái tham số thứ hai của deposit luôn luôn là người gửi tiền. Còn cái lệnh pay thì nó lại ngược lại, cái tham số đầu tiên sẽ là người gửi tiền, và cái tham số thứ hai là người sẽ nhận được cái số tiền đấy. Thì ở đây thì chúng ta, tại vì chúng ta lấy cái số tiền trong tài khoản nội bộ của người gửi chuyển ra cái địa chỉ phía bên ngoài của người gửi, cho nên là cho người trong cái lệnh pay là người gửi và người nhận đều là một người. Đây, người nhận chứ, đúng không? Và tiếp theo cái số lượng thì là số lượng tiền còn lại trong tài khoản nội bộ của người nhận. Cái token thì vẫn là như này. Cái token này chúng ta có thể thay thế bằng cái chữ ADA được nhé. Tại vì ADA là ờ, một cái biến được mô tả trong cái thư viện này rồi, cho nên chúng ta không cần phải viết cái câu lệnh token này nữa, mà chúng ta có thể viết gọn thành ADA này cũng được. Đấy, sau khi nó replay xong thì nó sẽ còn lại ADA. Cái thời hạn trả lãi này thì em sẽ thay thế bằng cái thời hạn tham số đầu vào của cái hàm chuyển tiền. Còn cái close này thì là cái câu close của cái lệnh when này thôi. còn cái còn cái close bên trong của cái pay này thì mới là cái bước tiếp theo mà cái hợp đồng của mình sẽ thực hiện sau khi đã pay xong cái số tiền đấy. Để em sẽ copy cái bước tiếp theo này, em paste vào cái close ở trong cái pay này. Đấy, ok, vậy thì mình đã tham số hóa xong cái hàm chuyển tiền này. Vậy bây giờ thì em sẽ copy cái hàm chuyển tiền này, em xuống đây em sửa lại cái chút chuyển tiền này. Ở đây em sẽ gửi gửi của em sẽ truyền cái tham số đầu tiên, người gửi của cái lệnh chuyển tiền này là sẽ là người vay tiền này, người nhận sẽ là người cho vay. Số tiền là, tại vì đây là tháng thứ ba cho nên số tiền sẽ bằng số tiền gốc cộng với lãi, đúng không? Thời hạn thì sẽ là thời hạn trả lãi lần ba. Còn bước tiếp theo, tại vì đây là tháng cuối cùng rồi cho nên bước tiếp theo sẽ là close. Và em sẽ dịch lại comply hợp đồng này xem nó có lỗi gì không. Đấy, thì bây giờ nó đã màu xanh rồi, đúng không? Ở đây chúng ta có thể test luôn. Chỉ để ý là khi mà cái phần mã mã Malo được tạo ra này, thì nó vẫn là giống y hệt như cái ở bên này của chúng ta thôi. Vậy thì tiếp theo em có thể test cái hợp đồng này. Số tiền gốc là 100 ADA này. Đấy. Bắt đầu thì người cho vay chuyển 100 này, xong rồi trả lãi lần đầu tiên này, trả lãi lần thứ hai này, và trả lãi tháng cuối cùng là 105 này. Vậy thì hợp đồng chúng ta đã vẫn thực hiện đúng theo những cái gì mà chúng ta
nhức đầu đúng không ạ? Ờ, cái này nếu mà anh chị chưa tiếp xúc với ngôn ngữ lập trình lần nào ấy, đều là ví dụ đều là người mới, thì em nghĩ là cái buổi đầu tiên của chúng ta sẽ chỉ xem em thực hành thôi, để có thể nắm bắt được những cái ý chính. Và sau đó sau này khi mà anh Jimmy anh ấy post lại cái link video của buổi hôm nay, thì anh chị sẽ xem lại nhiều lần để đã hiểu được mỗi lần đã hiểu được thêm một số thứ. Và sau đó chúng ta sẽ thực hành lại theo y xì những cái bước mà em đã làm ấy. Thì khi mà chúng ta thực hành nó sẽ có những cái một số lỗi, và trong quá trình sửa lỗi thì anh chị sẽ hiểu thêm về cái cách chúng ta viết cái ngôn ngữ lập trình. Đấy. Sau khi mà đã thay thế xong cái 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 phần trả lãi của tháng cuối cùng cho bằng một cái hàm tên là chuyển tiền, thì em sẽ tiếp tục thay thế những cái lệnh những cái khối lệnh when deposit pay ờ, còn lại bằng cái lệnh bằng hàm chuyển tiền. Em copy cái hàm này này, xong rồi em ở dưới này em sẽ đây, chúng ta thấy một cái when deposit pay ấy đúng không ạ? Thì em tạm thời em cứ viết vào đây nhé. Vậy, thì bây giờ chúng ta sẽ thay thế từng cái tham số này bằng những cái giá trị thật của trong hợp đồng này. Người gửi tiền thì vẫn là người vay tiền này, người nhận thì vẫn là người cho vay này, số tiền thì sẽ là số tiền lãi này, thời hạn thì sẽ là thời hạn trả lãi lần thứ hai này. Bước tiếp theo ấy, thì sau khi trả lãi lần thứ hai xong thì bước tiếp theo là trả lãi lần thứ ba đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ copy cái phần trả lãi lần thứ ba ở đây, chúng ta điền vào cái bước tiếp theo này, và chúng ta sẽ xóa toàn bộ cái when deposit pay của lần trả lãi thứ hai đi. Đấy. Sau đó thì chúng ta tiếp tục thay thế cái khối lệnh when deposit pay của cái lần trả lãi lần đầu tiên bằng cái hàm chuyển tiền này. Đấy, em paste cái hàm đấy vào đây, thay thế những cái tham số của nó bằng những cái giá trị thật, bằng những cái biến mà chúng ta đã khai báo từ trước. Người gửi tiền thì vẫn là người vay tiền này, người nhận tiền là người cho vay này, số tiền là số tiền lãi này, thời hạn thì sẽ là thời hạn trả lãi lần một này. Và sau khi trả lãi lần một xong thì chúng ta sẽ phải trả lãi lần thứ hai và trả lãi lần thứ ba đúng không? Thì chúng ta sẽ copy cái phần chuyển tiền ở dưới này, copy ấy vào, chúng ta sẽ paste vào đây. Vậy và bây giờ chúng ta có thể xóa đi cái when deposit pay này. Đấy. Sau khi thay thế xong thì anh chị đã thấy dần dần cái hợp đồng của chúng ta đã ngắn gọn hơn rồi đúng không ạ? Thì còn cái lệnh when deposit pay cuối cùng nữa, thì em vẫn copy cái hàm chúng ta đã viết từ trước, và ta điền tạm vào đây này. Sau đó bắt đầu thay thế những cái tham số của nó. Người gửi tiền lúc này sẽ là người cho vay, còn người nhận lúc này sẽ là người vay tiền. Số tiền thì là cái số tiền gốc ban đầu, thời hạn là thời hạn chuyển tiền. Một cái bước tiếp theo thì chúng ta sẽ copy lại cái phần ờ, copy lại những cái lệnh chuyển tiền ở đây, và thay thế nó vào cái chỗ bước tiếp theo này. Và chúng ta có thể xóa toàn bộ cái when deposit pay này. Bây giờ em sẽ căn chỉnh để lại cho nó dễ nhìn đấy. Cho cái chuyển tiền xuống dưới này, cho chuyển tiền xuống dưới này, cho cái lệnh chuyển tiền này xuống dưới. Vậy thì anh chị đã thấy là cái hợp đồng bây giờ của mình nó chỉ còn một hai ba bốn cái câu lệnh này thôi. Nó đã dễ dễ đọc hơn đúng không ạ? Em comply thì nó vẫn xanh. Ok. Và cái code mà nó tạo ra thì nó vẫn là những cái when key deposit ban đầu, nó không có gì khác cả. Tuy nhiên khi mà chúng ta viết bằng cái ngôn ngữ lập trình thì chúng ta sẽ có thể rút gọn được nó bằng cách sử dụng những cái hàm phụ này, sub function này, hoặc là có thể gọi là helper function.
Thế thì chúng ta sẽ thay thế những cái khối lệnh lặp đi lặp lại bằng một cái hàm, và chúng ta sẽ sử dụng cái hàm đấy trong cái hợp đồng của chúng ta. Đấy. Thì ở đây là giống như anh Kiên đã hỏi thì chúng ta mô đun hóa những cái khối lệnh lặp đi lặp lại bằng một cái hàm, và trong cái hợp đồng của chúng ta thì chúng ta sẽ sử dụng lại cái hàm đấy để thiết kế hợp đồng. Thì ngoài ra thì chúng ta có thể viết thêm một số cái comment vào cái chương trình Haskell này để sau này chúng ta dễ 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 xem lại hơn. Ví dụ khi mà viết comment trong Haskell thì sẽ bắt đầu bằng hai cái dấu gạch gạch ngang này, thì em sẽ viết là các vai trò của hợp đồng này, sau đó ở đây sẽ viết các tham số của hợp đồng này. Còn đây là nếu mà viết comment dài dòng thì chúng ta sẽ dùng cái màu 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 nhọn, xong rồi gạch ngang này, xong rồi gạch ngang là ngoằn ngoằn ở dưới này. Ở đây em sẽ viết một cái đoạn mô tả về cái hàm mà chúng ta vừa viết. Hàm này dùng để chuyển tiền, chuyển tiền từ người gửi sang người nhận với số tiền nhất định này. Nếu đã quá thời hạn chuyển tiền mà người gửi chưa chuyển thì hợp đồng sẽ close ở đây, đúng không ạ? Hợp đồng sẽ close ở đây. Còn nếu mà người gửi tiền đã gửi tiền trong thời gian cho phép thì hợp đồng sẽ thực hiện những ờ, những câu lệnh ở trong bước tiếp theo, là cái tham số này, đúng không ạ? Đấy, thì ở đây em đã ừm, đã cho anh chị thấy một cái lợi ích khi mà chúng ta sử dụng cái ngôn ngữ lập trình để tạo ra những cái hợp đồng Malo. Ờ, Bằng cách đơn giản hóa và tóm tắt lại cái hợp đồng của chúng ta bằng những cái hàm này, thì sau này ví dụ năm năm hoặc là 6 tháng sau chúng ta xem lại cái hợp đồng của chúng ta, thì nếu mà chúng ta xem cái hợp đồng kéo thả bằng cái block này thì sẽ em nghĩ là sẽ mất thời gian đấy để có thể hiểu lại được chúng ta đã làm những cái gì. Tuy nhiên nếu mà chúng ta xem lại cái hợp đồng bằng viết bằng Haskell này, chúng ta xem bốn cái câu lệnh này thì em nghĩ là nó sẽ dễ hiểu hơn. Và đương nhiên là sau này nếu mà hợp đồng nó càng dài, nó càng phức tạp, thì việc chúng ta viết bằng cái Malo này nó sẽ đơn giản hơn và ờ, dễ hiểu hơn rất nhiều so với việc chúng ta xem chúng ta viết bằng cái Blockly. Ờ, Ví dụ như là ở đây chúng ta có thể cho xin loại hợp đồng tinh chỉnh này để sau buổi sau xem lại video có thành cái này em đã commit lên cái GitHub của nhóm mình rồi đấy, thì anh chị có thể xem lại cái code này nhé. Thì ví dụ bây giờ em đưa ra một cái ví dụ là nếu mà chúng ta không chuyển tiền 3 tháng mà chuyển tiền 5 tháng thì sao? Thì đây nó chỉ đơn giản là chúng ta sẽ sử dụng lại cái câu lệnh chuyển tiền này, chuyển tiền lần hai, đúng không? Bây giờ chúng ta chuyển tiền tiếp lần ba này. Sau khi chuyển tiền lần ba xong thì chúng ta sẽ làm cái gì? Chúng ta sẽ tiếp tục chuyển tiền tiếp lần 4 này. Và sau khi chuyển tiền tiếp xong một lần 4 thì chúng ta sẽ ờ, thanh toán nốt cái phần lãi và tiền gốc, đúng không? Số tiền gốc cộng lãi. Ở đây thời hạn chuyển tiền lần 5. 4, 5, 4. Đó. Đấy. Khi mà chúng ta mở rộng hợp đồng thì việc chỉnh sửa trên
số tiền gốc cộng lãi, việc chỉnh gốc, số tiền gốc cộng lãi. Việc chỉnh sửa trên Haskell nó cũng đơn giản hơn là việc chúng ta ờ, ờ, kéo thả trong Blockly đúng không? Tuy nhiên là nó sẽ đơn giản đối với những anh chị em nào mà đã hiểu cách lập trình, còn nếu mà anh chị em chưa chưa từng lập trình bao giờ thì việc thao tác bằng Blockly nó vẫn ờ, thuận tiện hơn đúng không? Ok. Ngoài cái này ra thì em sẽ có một trường hợp khác, ví dụ như là ta muốn trả trả lãi trong một khoảng thời gian dài, ví dụ như là 12 tháng hoặc là thậm chí là 24 tháng hoặc là 36 tháng thì sao? Chẳng nhẽ cứ copy cái câu lệnh chuyển tiền này xong rồi paste 20 hai thứ 36 lần đúng không ạ? Thì ấy sẽ hướng dẫn mọi người cách tạo một cái chương trình ờ, để có thể viết một cái chương trình để nó có thể tạo ra hợp đồng tùy ý theo theo cái mong muốn của mình. Thì ở đây em sẽ hướng dẫn mọi người viết một cái bằng ngôn ngữ JavaScript nhé. Em sẽ mở thêm một cái Malo Playground này. Em sẽ ở đây em sẽ start with JavaScript. Thì đây là cái trình soạn thảo của ngôn ngữ JavaScript trên Malo Playground. Thì ban đầu nó cũng import những cái câu lệnh mà họ có trong cái thư viện Malo.js này mà IOG họ đã viết ra, viết sẵn cho mình để mình có thể sử dụng. Và những cái tên của những cái câu lệnh này thì nó cũng sẽ tương ứng với bên bên Malo, bên Haskell, và cũng tương ứng với những cái khối lệnh trong cái broccoli thôi. Thì khi mà chúng ta viết một cái chương trình JavaScript thì chúng ta sẽ viết trong cái function, cái hàm chính này nhé. Còn nhiều những cái chỗ ví dụ khác, những cái chỗ khác là chúng ta không để sửa đâu, thì ta chỉ có thể viết ở trong cái nội dung của cái function này thôi. Thì để tiết kiệm thời gian thì em sẽ copy lại cái hàm mà chúng ta đã viết trong Haskell sang JavaScript để chúng ta không phải viết lại cái này nữa. Em sẽ copy lại cái phần là bắt đầu từ các vai trò của hợp đồng này, xong rồi ờ, khai báo những cái tham số hợp đồng này, xong rồi chúng ta tạo một cái hàm tên là chuyển tiền này, thì em sẽ copy ở phần Haskell này và em paste sang cái phần JavaScript này. Đương nhiên là khi mà paste sang thì nó sẽ báo lỗi, tại vì đây là những cái câu lệnh, những cái cú pháp của con Haskell, phần JavaScript nó sẽ không hiểu được. Và để mà có thể chạy được bên JavaScript thì em sẽ phải sử dụng những cái câu lệnh, những cái cú pháp của bên JavaScript. Thì ở đây em sẽ sửa lại như sau. Cái phần đây là chúng ta khai báo một cái biến để lưu row, cái token row này đúng không? Ở đây em sẽ dùng một cái hàm hàm row, nó đã có sẵn ở trên này. Vậy thì cái hàm row này nó sẽ nhận một cái tham số là cái tên của cái token đấy, và nó sẽ có kiểu là chuỗi đúng không? String. Thì đây em sẽ tên của token này là người vay tiền này. Còn ở dưới này thì vẫn constant. Chúng ta sửa lại như này thôi. Cái này thì chắc là chị Thanh sẽ quen thuộc hơn đúng không? Chị Thanh đã chuyên làm các cái ứng dụng mobile bằng JavaScript. Phần common thì chúng ta sẽ dùng hai cái suộc chéo này trước, chúng ta không phải dùng hai cái giống gạch ngang. Cái biến số tiền gốc này thì chúng ta sẽ sử dụng một cái hàm tên là constant param này, mà hoặc ở đây chúng ta sẽ điền cái tên tham số của chúng ta. Thì tên tham số chính là số tiền gốc này, lãi suất. Thì sẽ uh, constant hằng số, mở ngoặc 5. Tuy nhiên số 5 ở đây thì em sẽ sử dụng kiểu là big int chứ không phải là kiểu integer.
Tại vì khi mà chúng ta ờ, cộng trừ nhân chia những cái giá trị trong hợp đồng Malo ấy, thì anh chị biết là một cái ADA bằng 1 triệu cái Lovelace đúng không ạ? Cái này cái số tiền mà chúng ta sử dụng trong hợp đồng Malo nó sẽ rất là lớn, và khi mà thao tác cộng trừ nhân chia những cái số lớn trong JavaScript thì chúng ta nên để cái kiểu dữ liệu là kiểu big in, chứ nếu mà chúng ta sử dụng cái kiểu dữ liệu kiểu integer thì nó sẽ dễ sai sót, có thể là nó sẽ ra những kết quả không đúng như chúng ta mong muốn. Để chuyển cái số năm này từ kiểu in sang kiểu big in thì chúng ta sẽ thêm cái chữ n này vào đằng sau cái số năm này. Sau đó là số tiền lãi thì nó sẽ bằng một cái dùng một cái hàm đây là div value này, mà hoặc này ở đây sẽ có hai tham số nữa, một là left hand side và thứ hai là right hand side. Left hand side là cái bên trái của cái phép chia, còn right hand side là cái bên phải của phép chia ấy. Thì bên trái của nó sẽ là cái một cái phép nhân đúng không ạ, một số tiền gốc, một số tiền gốc nhân với lãi suất. Thì chúng ta sử dụng cái hàm đây là mua value này. Ờ, bên trong này cũng là một bên trái và bên phải, bên trái của chúng ta sẽ là số tiền gốc này, bên phải của chúng ta sẽ là lãi suất này. Sau đó khi mà nhân số tiền gốc và lãi suất xong thì chúng ta sẽ chia cho 100 để ra được cái số tiền lãi. Chia cho 100 thì sẽ là constant này của 100 và chuyển sang kiểu big in. Ok, thì vậy thì chúng ta đã xong được cái chỗ này. Còn các số tiền gốc cộng lãi thì cũng làm tương ứng. Ở đây chúng ta sẽ dùng cái hàm add value, sẽ chuyển vào hai cái tham số là hai cái giá trị mà chúng ta sẽ dùng để cộng vào với nhau. Thì giá trị đầu tiên sẽ là số tiền gốc này, giá trị thứ hai sẽ là số tiền lãi. Ok. Vậy là chúng ta đã xong tính xong cái số tiền gốc cộng lãi mà người vay tiền sẽ phải trả. Để em xóa lại, xóa đi những cái câu lệnh dùng trong Haskell. Tiếp theo là chúng ta sẽ khai báo những cái biến dùng để xác định thời hạn chuyển tiền và trả tiền. Thì ở đây em sẽ dùng một cái hàm tên là time param này, mà hoặc đây sẽ yêu cầu chúng ta điền một cái tham số tên là nó là cái tên của cái tham số timeout của cái hợp đồng. Thì tên của cái tham số này thì nó sẽ là thời hạn chuyển tiền này. Tương tự như với những cái bên dưới thì em sẽ chuyển cái này sang đây. Vậy thì chúng ta đã xong phần khai báo những cái tham số mà chúng ta sẽ dùng trong cái hợp đồng này khi mà viết bằng ngôn ngữ ờ, JavaScript. Phần comment này thì em sẽ dùng cái này để có thể comment được nhiều dòng cùng một lúc. Tiếp theo là đến cái phần cái hàm chuyển tiền này, thì em sẽ tạo một cái hàm mới này, function, bắt đầu bằng cái function này xong rồi tên hàm là chuyển tiền này. Sau đó mở ngoặc tròn đóng ngoặc tròn ra. Bên trong chúng ta sẽ điền những cái tham số của cái hàm này, ví dụ là người gửi này, người nhận này, sau đó số tiền này, thời hạn này, và bước tiếp theo này. Sau đó chúng ta sẽ mở ngoặc nhọn đóng ngoặc nhọn để viết cái nội dung của cái hàm này. Thì cái hàm này sẽ trả về một cái construct, cái giá trị của hàm này trả về sẽ là một cái kiểu construct đúng không? Construct này nó là kiểu của cái giá trị mà chúng ta sẽ trả về khi mà chúng ta gọi cái hàm này. Cái contract này nó giống như cái bên Blockly anh chị nhìn thấy ở chỗ bên tay bên trái này. Khi mà ấn vào contract này thì chúng ta sẽ có những cái khối lệnh là when, pay, if, left, accept ở đây và close ở đây đúng không ạ? Thì tất cả những cái khối lệnh này đều có kiểu là contract. Và tiếp theo ví dụ như chúng ta khi mà chúng ta sẽ xem phần observation, rồi chúng ta sẽ có thấy những cái khối lệnh and or not ở đây. Thì tất cả những khối lệnh này nó đều có kiểu là observation. Tương tự như action thì nó sẽ là deposit và choice.
value là xem nó sẽ cộng trừ nhân chia các cái số đúng không ạ? Thì nó sẽ gắn sẵn sẵn cái kiểu của những cái câu lệnh này, những cái giá trị này nó sẽ có kiểu là value. Và khi mà chúng ta viết ở Haskell hay là ở JavaScript thì chúng ta cũng có thể xác định dùng thay vào những cái kiểu đấy trong cái phần ờ, tham số và giá trị output của chúng ta, input và output của chúng ta. Ờ, trong cái phần này thì em sẽ trả về một cái gì đó, dùng cái lệnh return để trả về giá trị nào đó này, và giá trị này nó sẽ phải có chiều contract đúng không? Và ở đây thì em sẽ dùng lệnh when này, mà trong đây sẽ chúng ta cần điền ba cái tham số. Đầu tiên là một cái mảng danh sách những cái hành động mà chúng ta sẽ chờ này. Tiếp theo là cái timeout, và cuối cùng là cái khi mà timeout thì sự hoạt động sẽ thực hiện công việc gì đúng không ạ? Thì nó sẽ giống y hệt những cái ở bên Haskell mà chúng ta đã làm thôi. Ở đây là đầu tiên là một cái mảng này, tiếp theo là cái timeout, thì timeout nó sẽ là cái thời hạn của cái lệnh chuyển tiền này. Cuối cùng là cái bước tiếp theo của cái when, thì nó sẽ là cái close này đúng không ạ? Thì ở JavaScript nó cũng là một cái close. Còn bên trong cái màu ngoặc vuông đóng ngoặc vuông này, chúng ta có thể điền cái case này, màu ngoặc này. Trong cái case này chúng ta sẽ điền action, điền cái tham số đầu tiên sẽ có kiểu action này, cái tham số thứ hai sẽ có kiểu contract này. Action sẽ là cái khối lệnh deposit để người ta chuyển tiền vào bên trong hợp đồng. Còn cái phần continuation này sẽ là cái hành động tiếp theo. Thì ở đây chúng ta sẽ là cái khối lệnh pay để chuyển tiền từ bên trong hợp đồng ra bên ngoài đúng không ạ? Thì phần action này em sẽ dùng cái lệnh deposit mà hoặc vậy này. Tiếp theo là cái tham số tiếp theo là cái hành động tiếp theo thì sẽ là pay này, để cho số hai dòng cho nó dễ nhìn. Trong cái deposit này thì nó sẽ có một hai ba bốn bốn cái tham số để chúng ta điền vào. Thì cái tham số đầu tiên là cái account ID, tức là cái tài khoản nội bộ của người nhận cái số tiền đấy. Thì đây là chúng ta sẽ chọn là người người nhận này. Tiếp theo là party, tức là ai là người chuyển tiền. Thì đây là người gửi sẽ là người chuyển tiền này. Tiếp theo cái token này là gì? Thì đây chúng ta sẽ kéo lên trên. Chúng ta xem cái phần những cái câu lệnh mà họ đã import vào cái chương trình của chúng ta thì sẽ thấy là ở đây có Ada và Lovelace đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ dùng Lovelace, vì hình như cái Ada này là nó không dùng nữa rồi, nó bị gạch ngang đây rồi. Ở đây sẽ dùng Lovelace. Tiếp theo là cái phần value này, là cái số tiền mà người ta sẽ gửi vào đúng không? Thế đây em sẽ copy cái phần số tiền, cái tham số số tiền cho vào xuống đây. Đấy, thì đã xong cái lệnh deposit. Tiếp theo là pay này. Trong cái pay này sẽ có 5 cái tham số đúng không? Thì cái tham số đầu tiên là cái account ID, tức là cái ờ, tài khoản nội bộ của người gửi. Còn có cái payee này là cái người nhận là ai đúng không? Thì tài khoản nội bộ là chúng ta sẽ lấy từ tài khoản của người nhận. Còn cái payee này là chúng ta sẽ dùng cái câu lệnh party này. Xong rồi ở đây bên trong cái party thì chúng ta sẽ điền cái role người nhận này. Tiếp theo là cái token là Lovelace, value là cái số tiền cũng được, mà chúng ta có thể sử dụng cái available money này, cái hàm available money này. Bên trong bên trong cái available money thì sẽ xác định là cái token là gì và cái tài khoản nào. Token là Lovelace, của cái tài khoản là người nhận.
và cuối cùng là cái hợp đồng sẽ thực hiện cái gì sau khi đã pay xong. Thì đây em sẽ copy cái bước tiếp theo, em paste xuống đây. Vậy là chúng ta đã viết xong cái hàm chuyển tiền, nó giống với cái hàm chuyển tiền bên của Haskell. Cái mục đích của hàm chuyển tiền này thì nó vẫn là chuyển tiền từ người gửi sang người nhận với một cái số tiền nhất định. Bây giờ em sẽ xóa đi cái cái đoạn code của Haskell nhé. Bây giờ em sẽ thử dùng cái hàm chuyển tiền này xem nó có hoạt động đúng như những cái gì mà chúng ta mong muốn không nhé. Đầu tiên là chúng ta sẽ chuyển tiền, khai báo một cái biến hợp đồng để lưu cái hợp đồng của mình này. Đầu tiên là chúng ta sẽ chuyển tiền từ người cho vay sang người vay tiền, đúng không ạ? Với số tiền là số tiền gốc, thời hạn là thời hạn chuyển tiền này. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ bước tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển tiếp tiền đây, đúng không ạ? Thì em cho cái này xuống dòng cho nó dễ nhìn. Bước tiếp theo là chuyển tiền, nhưng mà chuyển tiền từ người vay tiền cho người cho vay, đúng không? Tại vì ở đây là tháng thứ hai, tháng thứ nhất mà, thì là người vay tiền sẽ trả lại lãi. Số tiền là số tiền lãi này, thời hạn trả lãi lần một này. Bước tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển tiếp tiền trả lãi cho tháng thứ hai, đúng không? Chuyển tiền này, xong rồi em cho cái này xuống dưới này cho nó dễ nhìn. Đầu vào của cái hàm chuyển tiền này xuống đây, bắt đầu người gửi sẽ là người vay tiền này, người nhận sẽ là người cho vay này, số tiền thì sẽ là số tiền lãi, thời hạn thì đây chúng ta sẽ điền là thời hạn trả lãi lần hai, và cái cuối cùng là bước tiếp theo thì sau khi trả lãi lần hai xong thì chúng ta sẽ trả lãi lần cuối cùng, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ cái bước tiếp theo này sẽ là một cái lệnh chuyển tiền tiếp. Ở đây em cho nó xuống dòng chỗ này cho nó dễ nhìn. Và trong cái lần chuyển tiền cuối cùng này thì người gửi tiền sẽ là người vay tiền này, người nhận sẽ là người cho vay này, số tiền là số tiền gốc cộng lãi này, cái thời hạn thì sẽ là thời hạn này là trả lãi lần ba này. Và cái bước tiếp theo của cái này thì sẽ là close, tại vì như vậy sau khi đã trả xong lãi và gốc thì chúng ta sẽ kết thúc hợp đồng. Và sau khi viết xong cái hợp đồng này thì sẽ trả về cái giá trả về cái giá trị hợp đồng cho cái hàm này, để khi mà Mother vào nó chạy cái chương trình của chúng ta thì nó sẽ nhận được cái kết quả của các của cái hợp đồng này, và nó sẽ convert sang cái JSON cho chúng ta. Thì em compile này. Đây, nó hiện xanh rồi nhé. Rồi generated code này, đây thì chúng ta vẫn nhìn được những cái mã để viết bằng cái ngôn ngữ Malo này. Và khi mà chúng ta chạy thử này thì nó vẫn hoạt động 1 6 7 8 9 này. Bắt đầu là người cho vay chuyển 100 ADA vào này, xong rồi người vay tiền trả lãi nợ tháng đầu tiên này, xong rồi người vay tiền trả lãi tháng thứ hai này, và người vay tiền trả lãi tháng cuối cùng này. Ok, vậy nó cũng không, nó chưa khác gì so với Haskell nào, đúng không ạ? Thì những thứ mà anh chị có thể làm ở Haskell thì thì chúng ta đều có thể làm ở JavaScript. Thì anh chị chủ yếu là quan trọng là anh chị quen thuộc với cái ngôn ngữ nào thì chúng ta sẽ sử dụng cái ngôn ngữ ấy thôi. Bây giờ em sẽ hướng dẫn anh chị cách sử dụng cái ngôn ngữ lập trình, có thể tạo ra hợp đồng với những cái thời hạn trả lãi tùy ý. Tức là ví dụ như ví dụ chúng ta có một cái biến như là đặt tên là số tháng trả lãi này. Đấy, em giá trị của nó ban đầu là sẽ là 3 này, kiểu Mickey in thêm sơn N vào sau này. Thì mục đích của chúng ta là sau này chúng ta sẽ tạo ra mục đích là chúng ta là tạo ra một cái chương trình mà sau này khi mà chúng ta thay đổi cái số này thì cái chương trình này nó sẽ generate generate ra một cái hợp đồng Malo có số tháng trả lãi bằng với cái số mà chúng ta đã điền trong cái biến này. Ví dụ ở đây chúng ta điền số 3 thì nó sẽ tạo ra một cái hợp đồng Malo trả lãi trong vòng 3 tháng. Và ví dụ chúng ta điền số 36 ở đây thì nó sẽ tạo ra một cái hợp đồng trả lãi trong vòng 36 tháng. Ờ,
Ok không? Vậy thì chúng ta quay lại cái phần property này. Thì anh chị có thể thấy là trong cái hợp đồng trả lãi này thì sẽ có những cái câu lệnh when deposit pay lặp đi lặp lại đúng không ạ? Tuy nhiên nó sẽ được có ba cái mặc dù nó lặp đi lặp lại nhưng mà nó sẽ có thể chia làm ba cái loại chính. Cái khối lệnh when deposit pay loại đầu tiên là dùng để cho người cho vay chuyển tiền vào hợp đồng cho người vay tiền, và cái loại thứ hai là cái loại when deposit pay chúng ta dùng ở tháng cuối cùng, là người cho vay trả cả gốc lẫn lãi cho người sorry là người vay tiền trả cả gốc lẫn lãi cho người cho vay đúng không ạ? Còn cái loại when deposit pay thứ ba là những cái tháng giữa này, trong cái trong cái giai đoạn trả tiền lãi ấy, thì sẽ có những cái tháng nó sẽ giống y hệt nhau, chỉ khác nhau cái thời hạn trả tiền thôi, còn những cái thông tin bên trong nó sẽ giống y hệt nhau. Thì bây giờ em sẽ viết một cái hàm để tạo được một trong ba cái when deposit pay này, tùy thuộc vào cái tháng mà cái tháng hiện tại đang là cái tháng mấy. Nếu mà cái tháng là tháng em ví dụ ở đây là coi đây là tháng không nhé, tháng số không, thì sẽ là người cho vay chuyển tiền cho người vay tiền. Tháng số ờ, tháng cuối cùng thì sẽ là người vay tiền trả cả gốc và lãi cho người cho vay, còn những cái tháng ở giữa thì sẽ là người vay tiền trả lãi cho người cho vay. Ok. Vậy thì ở đây em sẽ viết một cái hàm là ví dụ em đặt tên cái hàm này là tạo hợp đồng đi. Sau đó thì chúng ta sẽ truyền một cái tham số tên là tháng hiện tại vào hợp đồng này. Và cái hợp đồng này thì nó sẽ trả về một cái contract thôi. Ở bên trong này em sẽ kiểm tra xem là cái tháng hiện tại này ờ, nó đang là tháng mấy. Ví dụ nhé, em viết là nếu mà tháng hiện tại bằng với tháng không, thì lúc này thì chúng ta sẽ phải tạo ra một cái khối lệnh when deposit pay để cho người cho vay chuyển tiền cho người vay tiền đúng không ạ? Thì đấy sẽ trả về một cái lệnh chuyển tiền này. Lúc này người gửi sẽ là người cho vay, người nhận sẽ là người chuyển tiền, người nhận sẽ là người vay tiền. Cái số tiền thì sẽ là số tiền gốc, thời hạn thì sẽ là thời hạn chuyển tiền này. Còn cái bước tiếp theo thì sau khi thực hiện xong cái when deposit pay cho cái tháng số không này, thì chúng ta sẽ phải tiếp theo là bước sang tạo tiếp cái lệnh when deposit pay cho cái tháng số một này đúng không ạ? Thì đấy em sẽ ờ, tạo tiếp hợp đồng cho cái tháng là tháng tháng hiện tại cộng với thêm với một, thì nó sẽ sang cái tháng tiếp theo. Ok, vậy là tiếp theo chúng ta viết tiếp cái hàm này. Nếu mà tháng hiện tại không phải là bằng không mà nó ờ, là cái tháng giữa trong cái quá trình trả lãi, ví dụ như là trong cái trường hợp trả lãi trong vòng 3 tháng thì nó sẽ là cái tháng một và tháng thứ hai đúng không? Thì em sẽ điều kiện là nếu mà tháng hiện tại mà nhỏ hơn số tháng trả lãi thì chúng ta sẽ phải tạo ra một cái khối lệnh when deposit pay để cho người vay tiền trả cái số tiền lãi cho người cho vay đúng không ạ? Thế sẽ ờ, trả về cái lệnh chuyển tiền, lệnh chuyển tiền này. Ở đây người gửi sẽ là người vay tiền, người nhận là người cho vay, số tiền là số tiền lãi, thời hạn là thời hạn trả lãi lần một. Ở cái bước tiếp theo là chúng ta sẽ tạo tiếp hợp đồng cho cái tháng tiếp theo để ghép vào cái phần lệnh chuyển tiền cho cái tháng hiện tại này.
Thì chúng ta ở đây em copy phần này vào đây. Đấy. Tuy nhiên ở chỗ này sẽ có một cái vấn đề là khi mà chúng ta sang cái tháng thứ hai ấy, thì cái chỗ thời hạn trả lãi lần một này nó lại không đúng nữa, đáng lẽ nó phải là thời hạn trả lãi lần thứ hai cơ. Vậy thì làm sao để cái chỗ thời hạn trả lãi này nó có thể ờ, động được, tức là cái giá trị của nó không cố định mà chúng ta có thể tính toán trong cái khi khi mà cái chương trình này nó thực hiện cái hàm này, nó gọi đến cái hàm này. Thì ở đây em thay vì em dùng cái tham số để xác định cái thời hạn chuyển tiền thì em sẽ cố định cái thời hạn chuyển tiền ở đây. Và để có biết là cần điền cái giá trị nào ở đây thì ờ, chúng ta sẽ đây, để em giải thích chỗ này chút. Cái chỗ điền cái time out ấy thì chúng ta có thể chọn sử dụng cái tham số hoặc là sử dụng một cái thời gian cố định đúng không ạ? Và khi mà chúng ta viết bằng cái thời gian cố định này, ở đây em ví dụ nhé, đây chúng ta cái time out này chúng ta không dùng cái tham số nữa mà chúng ta dùng cái thời gian cố định là ngày mùng 4 tháng 12 đi. Chúng ta xem cái hợp đồng này ở trong Malo thì nó sẽ là cái cái, cái số này cơ. Cái số này là gì? Cái số này nó là cái số mili giây tính từ cái thời điểm từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 1970 đến cái thời điểm hiện tại, hoặc là trong cái thuật ngữ lập trình của nó thì nó gọi là cái POSIX time ấy. POSIX time. Vậy thì khi mà anh chị Google cái POSIX time này, chúng ta sẽ vào một cái công cụ vào một cái trang web tên là ePort Converter. Đây thì nó sẽ cho chúng ta chuyển đổi từ cái POSIX time này về cái ờ, thời gian mà chúng ta có thể đọc được, hoặc là chuyển đổi ngược lại từ cái thời gian thứ ngày tháng năm mà chúng ta đọc được, chuyển lại về cái POSIX time. Ở đây ví dụ em chọn cái thời hạn chuyển tiền của chúng ta là ngày mùng 5 tháng 12 năm 24 nhé. Ở đây là năm 2024 này, tháng 12 này. Thì ở đây em sẽ chọn là ngày số 5 này, và sẽ convert cái cái thứ ngày tháng năm này sang cái POSIX time hoặc là sang cái timestamp ấy. Thì nó sẽ hiện ra hai kết quả, một là cái POSIX time nhưng mà tính theo giây, và một cái POSIX time tính theo mili giây. Thì chúng ta sẽ copy cái tính theo mili giây này, chúng ta sẽ điền vào đây, và ở đây thêm chữ N vào để chuyển thành kiểu kiểu dữ liệu mix in. Và đây em comment cái số này là ngày mùng 5 tháng 12 năm 2024 để chúng ta dễ hiểu. Và khi mà chúng ta có cái thời hạn chuyển tiền này rồi thì chúng ta có thể tính được cái thời hạn trả lãi, với điều kiện là mỗi tháng chúng ta trả lãi một lần và cách nhau 30 ngày. Đúng không? Em ví dụ thế thì cái thời hạn trả lãi lần một này sẽ bằng cái thời hạn chuyển tiền này cộng với cả 30 ngày đúng không ạ? Nhưng mà cái 30 ngày này phải tính theo mili giây, thì ở đây em sẽ khai báo một cái biến để lưu cái số mili giây trong một ngày. Mili giây trong một ngày sẽ tính bằng một ngày, trong trong một tháng. Trong một tháng một tháng sẽ có 30 ngày đúng không? Nhân với cả mỗi ngày 24 giờ này, mỗi giờ 60 phút này, mỗi phút 60 giây, và mỗi giây sẽ có 1.000 mili giây. Vậy thì sau khi cái giá trị này nó sẽ tương ứng với cả số lượng mili giây trong một ngày. Thì còn cái 30 ngày chúng ta sẽ thay thế bằng cái mili giây trong vòng một tháng này. Thì chúng ta sẽ tính được cái mili giây, cái thời hạn trả lãi lần thứ nhất bằng mili giây, và nó cách cái thời hạn chuyển tiền 30 ngày. Sau đó chúng ta sẽ tính cái thời hạn trả lãi lần thứ hai sẽ giống như cái bên trên, nhưng mà ở trong cái phần mili giây này trong một tháng này chúng ta sẽ nhân với hai. Nó nhân 2n thì ờ, nó sẽ có ý nghĩa là cái thời hạn chuyển tiền, cái thời hạn trả lãi này nó sẽ cách cái thời hạn chuyển tiền một khoảng thời gian tương ứng với cả số lượng mili giây trong một tháng nhân với hai, tức là một khoảng thời gian tương ứng với 2 tháng. Thì như vậy cái thời gian trả lãi lần thứ ba sẽ bằng thời hạn chuyển tiền nhân với cộng với cả mili giây trong một tháng nhân với ba.
thì xem sẽ ra được cái thời hạn trả lãi lần thứ ba, đúng không? Ở đây em sẽ viết ra cái giá trị để anh chị hiểu rõ hơn. Ví dụ thời hạn trả lãi lần một sẽ bằng ngày mùng 5 tháng 12 năm 2024 cộng với cả 30 ngày, thì em ví dụ là sẽ bằng 15.01 năm 2025. Nó có thể hơn kém nhau một vài ngày, tại vì sẽ có ngày 30, sẽ có tháng 30, có tháng 31, nhưng mà em cứ lấy như này cho nó dễ. Tháng thứ hai này, tháng thứ ba này, ok chưa? Vậy là chúng ta đã có công thức để tính được cái thời hạn trả lãi dựa vào cái hạn chuyển tiền rồi. Thì bây giờ chúng ta ở dưới này chúng ta sẽ tính được cái thời hạn trả lãi cho cái lệnh chuyển tiền này như sau. Thời hạn trả lãi này bằng với cả thời hạn chuyển tiền này cộng với cả số mili giây trong một tháng này nhân với cái tháng hiện tại. Nếu mà cái tháng hiện tại đang là tháng một thì cái thời hạn trả lãi của nó sẽ là cái thời hạn chuyển chuyển tiền cộng với bảng là 30 ngày. Còn nếu mà cái tháng hiện tại sẽ là tháng 2 thì cái thời hạn trả lãi sẽ là thời hạn chuyển tiền cộng với cả 60 ngày, đúng không ạ? Tiếp theo, nếu mà chúng ta sẽ viết tiếp cái hàm tạo của mình nhé. Nếu mà cái tháng hiện tại này nó không phải là cái tháng số không, và nó cũng không phải là những cái tháng giữa, thì chỉ còn cái trường hợp cuối cùng là nó là cái tháng cuối cùng thôi. Đúng không? Thì chúng ta sẽ trả về một cái khối lệnh when deposit paid, mà trong đó thì cái số tiền này sẽ bằng số tiền gốc cộng với cả số tiền lãi, đúng không ạ? Thì ở đây em sẽ trả về một cái lệnh chuyển tiền này. Người gửi sẽ là người vay tiền, người nhận sẽ là người cho vay. Số tiền là số tiền gốc cộng lãi. Thời hạn là nó giống như trên thôi, thời hạn trả lãi. Và bước tiếp theo chỗ này là sau khi đã trả xong lãi một gốc thì chúng ta sẽ không còn bước tiếp theo nữa, và chúng ta sẽ kết thúc hợp đồng bằng cái câu lệnh close. Ở bên trên này thì em sẽ copy cái thời hạn trả lãi này, em điền vào đây. Ok, vậy là chúng ta đã viết xong một cái hàm để tạo ra hợp đồng theo từng bước, mỗi bước sẽ từng bước một tháng. Thì ở chỗ hợp đồng này em sẽ xóa cái chỗ các lệnh chuyển tiền đấy đi. Vậy em sẽ gọi cái hàm tạo hợp đồng này. Nó sẽ tạo hợp đồng bắt đầu từ tháng đầu tiên, tháng số không. Đấy. Vậy chúng ta đã viết xong một cái chương trình tạo ra hợp đồng với cái số tháng tùy. Đầu tiên em sử cho thử bằng 3 tháng nhé, em sử compile cái chương trình này. Là báo lỗi rồi. Nó yêu cầu mình phải khai báo các cái biến, khai báo kiểu của các cái input của các tham số của mình vào. Vậy thì em sẽ khai báo là check in ở đây này, người gửi là party này, người nhận là party này. Là kiểu party, số tiền nó sẽ là ờ, value này. Thời hạn sẽ là e-time out. Bước tiếp theo sẽ là contract. Tại sao em đã biết những cái này? Tại vì anh chị, bên IOG ấy, khi mà họ viết cái thư viện này ra thì họ sẽ public cái mã nguồn của cái thư viện này, và trong cái thư viện đấy thì nó sẽ có những cái phần định nghĩa, những cái kiểu mà họ dùng trong cái thư viện đấy. Thì ví dụ như là ở bên Haskell thì nó sẽ có cái file type.hs này. Ở đây nó sẽ định nghĩa những cái kiểu dữ liệu mà họ dùng để tạo ra hợp đồng Malo. Ví dụ như là value thì nó sẽ có những cái giá trị available money này, cộng trừ nhân chia này. Hoặc là observation thì nó sẽ có những cái câu lệnh là add, and or not này. Hoặc là ví dụ như là contract này. Đây contract thì nó sẽ có những cái chấp nhận những cái kiểu là close hay là if when let assert này.
Thì tương tự như bên JavaScript thì nó cũng tương tự như thế. Thì đây chúng ta sẽ có cái value này, là những cái mà cộng trừ nhân chia này, xong rồi ờ, observation này. Đấy thì nó cái nó sẽ người ta khai báo một cái kiểu dữ liệu là observation, và nó sẽ có, nó có thể có những cái ờ, giá trị này. Thế thì nếu mà anh chị muốn tìm hiểu sâu thêm thì có thể đọc cái file định nghĩa kiểu của IOG họ viết ra dùng cho ngôn ngữ JavaScript và Haskell. Ok, quay lại cái phần này thì em sẽ, sau khi đã xác định xong các kiểu của những cái input cho từng cái hàng của chúng ta thì em sẽ compile lại. À, number is not assignable to paragraph, để em dòng thứ 58. 58. À đây, số không này là phải gọi là số không chuyển sang kiểu big in, là thêm chữ n vào sau. Ok, vậy là đã compile một và không có lỗi nào. Vậy thì chúng ta sẽ test thử xem là nó có hoạt động đúng không. 100 100 ADA này, và cái ờ, đầu tiên là người cho vay sẽ chuyển 100 ADA cho người vay tiền, và cái time out của nó là ngày mùng 5 tháng 12 năm 2024 này. Sau khi chuyển xong thì người vay tiền sẽ phải trả 5 ADA tiền lãi cho tháng đầu tiên. Và ở cái time out ở đây thì chúng ta sẽ có thấy là ở time out là ngày mùng 4 tháng 1 năm 2025 này. Tiếp theo là trả lãi sang thứ hai, và time out của cái tháng của cái lần trả lãi này là ngày mùng 3 tháng 2 năm 2025. Và cuối cùng là cái trả cả gốc và lãi cho người cho vay, và time out này là ngày mùng 5 tháng 3 năm 2025. Ok, vậy là cái phần tính toán thời hạn trả lãi của từng tháng đã đúng rồi đúng không ạ? Ở đây cái kỹ thuật mà em dùng để viết ra hợp cái hàm này người ta gọi là kỹ thuật đệ quy, hoặc là thuật ngữ tiếng Anh của nó là recursion. Thì nếu mà anh chị muốn tìm hiểu thêm thì có thể Google hai cái keyword này. Ở đây em sẽ giải thích thêm cách mà cái hàm này nó hoạt động nhé. Đầu tiên khi mà cái chương trình Malo Playground này nó chạy cái không cần nhớ đâu anh ạ, chỉ cần hiểu thôi. Ừ, ừ. Ừ, sau này khi mà anh Jimmy anh đăng cái video lên thì chúng ta sẽ xem lại, và chúng ta sẽ ờ, thực hành lại ở nhà. Đây thì em chỉ mong mọi người có thể hiểu được các bước mà em thực hiện thôi. Thì ở đây em sẽ tiếp tục giải thích thêm về cách mà cái hàm tạo động này nó thực hiện như thế nào. Thì khi mà cái chương trình Malo Playground này nó chạy cái chương trình JavaScript này của chúng ta, thì sau khi nó đọc xong những cái tham số mà chúng ta đã khai báo này, thì nó sẽ chạy đến những cái phần khai báo về các function này, và nó sẽ chưa làm gì cả. Tiếp theo nó sẽ chạy đến cái câu lệnh ờ, tạo ra biến hợp đồng và gắn bằng cái giá trị tạo hợp đồng với tham số là không này. Thì đây nó là tạo hợp đồng này, nó là gọi cái hàm tạo hợp đồng với tham số thái hiện tại bằng không, đúng không ạ? Thì đây em ví dụ ờ, nó sẽ thực hiện như này: tạo hợp đồng với tham số tháng hiện tại bằng không này, tháng hiện tại bằng không này. Thì nó sẽ, thì khi mà tháng hiện tại bằng không thì cái này nó sẽ trả về cái gì? Nó sẽ hiện những cái câu lệnh bên trong cái hợp đồng này, câu lệnh bên trong cái hàm này, để nó kiểm tra xem là giá trị trả về của cái hàm này là gì. Khi mà tháng hiện tại bằng không thì đây điều kiện này nó đã khớp với cái điều kiện đầu tiên này rồi, đúng không ạ? Thì nó sẽ trả về cái lệnh là chuyển tiền này. Kết quả trả về là cái lệnh chuyển tiền này. Và đây chúng ta nó sẽ thay cái tháng hiện tại này bằng cái số không này đây. Nó sẽ thay như này, không n, đúng không ạ? Không cộng một sẽ là bằng một này. Đấy.
và đây sẽ trước khi mà thực hiện cái lệnh chuyển tiền này thì nó sẽ thực hiện tiếp cái hàm tạo hợp đồng với cái giá trị truyền vào cho cái tham số tháng hiện tại. Lúc này nó sẽ truyền vào sẽ số một đây, và sẽ thực hiện cái hàm này trước này. Ở đây tháng hiện tại bằng một này, và kết quả trả về. Khi mà thực hiện cái hàm này thì nó tiếp tục nó sẽ thực hiện những cái câu lệnh trong cái phần body của cái hàm này từ đầu, nhưng mà với cái tham số tháng hiện tại là bằng một rồi. Và nó bắt đầu nó sẽ kiểm tra cái điều kiện đầu tiên, tháng hiện tại bằng không không đúng này. Nếu kiểm tra tiếp cái điều kiện tiếp theo, nếu mà tháng hiện tại nhỏ hơn số tháng trả lãi, số tháng trả lãi bây giờ nó đang là ba đúng không, thì nó đúng với nó khớp với cái điều kiện này thì nó sẽ tính toán thời hạn trả lãi này bằng cái giá trị này, và nó sẽ trả về cái lệnh chuyển tiền này. Ở đây em sẽ thay thế thời hạn trả lãi bằng giây nhân tháng hiện tại là tháng một này, thì nó giây là 30 ngày nhé, thì nó sẽ tương ứng với cả thời hạn chuyển tiền cộng với 30 ngày. Và cái kết quả trả về đó là một cái lệnh chuyển tiền từ người vay tiền cho người cho vay, chuyển những cái số tiền lãi này. Và sau khi chuyển tiền xong thì nó sẽ thực hiện tiếp cái lệnh tạo hợp đồng này đúng không ạ? Nhưng mà cái tháng hiện tại này nó sẽ thay ở số một ở đây, và một cộng một lúc này sẽ là bằng hai đúng không ạ? Và khi mà nó chạy, nó thực hiện cái hàm tạo hợp đồng này với tham số tháng hiện tại có giá trị bằng hai, thì nó sẽ thay cái số 2 này vào cái tháng hiện tại, và nó chạy lại cái hàm này. Lúc này tháng hiện tại bây giờ bằng hai, nó vẫn nhỏ hơn cái số tháng hiện tại, nó vẫn nhỏ hơn cái số tháng trả lãi là ba. Vậy thì nó vẫn tính ra cái thời hạn trả lãi bằng cái câu lệnh này này, và tiếp theo nó vẫn trả về cái lệnh chuyển tiền này. Bây giờ chúng ta thay thế cái tháng hiện tại lúc này bằng hai rồi đúng không ạ? Và cái tháng hiện tại ở bây giờ này cũng là bằng hai, và cái 2 cộng một thì sẽ bằng ba đúng không ạ? Và trước khi gì? Kết quả trả về, trước khi thực hiện cái lệnh chuyển tiền này nhé, thì nó sẽ thực hiện cái hàm tạo đồng này với cái giá trị chuyển vào là ba. Như vậy thì tháng hiện tại được chuyển vào là giá trị có bằng với giá trị bằng ba đúng không? Thì nó sẽ chạy lại cái hàm tạo lực này từ đầu. Tháng hiện tại lúc này bây giờ bằng ba, nó kiểm tra có bằng không hay không, không phải, có nhỏ hơn ba hay không cũng không phải. Vậy thì nó sẽ nhảy vào cái phần else cuối cùng này, và nó sẽ thực hiện hai cái câu lệnh ở trong này. Câu lệnh đầu tiên là nó sẽ tính toán ra cái thời hạn trả lãi của cái tháng số ba, thời hạn trả lãi này, và tiếp theo là nó sẽ trả về cái lệnh chuyển tiền này. Kết quả trả về ở đây thời hạn trả lãi thì sẽ bằng thời hạn chuyển tiền này cộng với số giây trong một tháng nhân với ba, thì sẽ bằng thời hạn chuyển tiền cộng với cả 90 ngày đúng không ạ? Và cái kết quả trả về thì sẽ là cái lệnh chuyển tiền từ người vay tiền cho người cho vay, với số tiền là số tiền gốc cộng với lãi. Và sau khi chuyển tiền xong thì nó sẽ close, vậy nên nó không cần phải tính toán thêm cái gì nữa. Và ở lúc này nhé, nó sẽ thay thế cái này. Sau khi tính ra được cái kết quả trả về của cái hợp đồng số 3 này, tạo đồng với giá trị chuyển vào là 3 này bằng cái kết quả trả về này, thì nó sẽ thay thế cái này trở lại cái chỗ này. Vậy, và nó sẽ biết được cái là kết quả trả về của cái hàm tạo hợp đồng với cái giá trị là chuyển vào là số 2 tháng thứ hai này, và nó sẽ copy thay thế cái này cho cái hàm tạo hợp đồng với giá trị là số 2 này. Sau đó nó sẽ ờ, biết được là giá trị trả về của cái tạo hợp đồng với tháng số một là bao nhiêu rồi đúng không ạ? Thì nó sẽ tiếp tục nó sẽ thay thế những cái lệnh này vào cái bên trên. Đấy. Và sau khi nó thay thế xong thì nó sẽ tính toán được cái câu lệnh, ờ, cái kết quả trả về của cái tạo hợp đồng bắt đầu bằng số không này đúng không ạ? Thì nó sẽ thay thế cái này vào cái bên trên này. Ở đây khi mà chúng ta ờ,
Ờ, căn lề lại cho nó dễ nhìn thì nó sẽ giống y hệt như cái mà chúng ta đã biết như lúc trước đúng không? Vậy đấy thì đấy là cái quá trình mà nó chạy cái hàm tạo hợp đồng một cách đệ quy. Đệ quy tức là nó sẽ trong cái hàm này nó sẽ gọi lại chính cái hàm đó với những cái tham số ờ, sẽ giúp càng ngày nó sẽ càng đơn giản hơn, và sẽ còn đến một cái bước nào đó nó sẽ không gọi lại không gọi lại chính nó nữa, nó không gọi lại chính nó nữa, mà sẽ kết thúc cái quá trình lặp lại đệ quy đấy. Thế thì ờ, bây giờ em thử test với cái số lượng tháng nhiều hơn nhé. Tạo đồng, ví dụ có không này, ở đây em vẫn để là 3 tháng nhé. Khi mà em comply này, thì nó sẽ tạo ra một cái hợp đồng Malo có 97 dòng code đúng không ạ? Còn nhưng mà ví dụ chúng ta chuyển vào đây là cái 3 tháng mà là 36 tháng đi, comply này, thì đây chúng ta thấy nó sẽ tạo ra một cái hợp đồng Malo có 922 dòng code. Đấy, anh chị đã thấy được cái, cái, cái sức mạnh khi mà chúng ta sử dụng cái ngôn ngữ lập trình để chúng ta tạo ra một cái hợp đồng Malo. Thì chúng ta sẽ có thể ờ, ờ, tùy chỉnh được cái cấu trúc của hợp đồng, hay nói cách khác là chúng ta có thể tham số hóa được cái cấu trúc của hợp đồng. Trước đây chúng ta học tham số là chúng ta tham số hóa những cái dữ liệu trong hợp đồng, ví dụ như là cái thời hạn chuyển tiền, hay là cái số tiền cần chuyển, hay là cái tên của các vai trò đúng không ạ? Ví dụ chúng ta chọn điền tham số số tiền cần chuyển là 90 ADA, thì hợp đồng nó sẽ yêu cầu người ta chuyển 90 ADA vào hợp đồng. Còn bây giờ chúng ta đang học cách tham số hóa cái cấu trúc của hợp đồng. Tức là khi mà chúng ta điền số 3 ở đây thì nó sẽ tạo ra một hợp đồng nó chỉ có ba cái lệnh chuyển tiền, nhưng mà khi mà chúng ta điền cái 36 ở đây thì nó sẽ tạo ra một hợp đồng có 36 cái lệnh chuyển tiền. Đấy thì cái cấu trúc nó sẽ thay đổi tùy theo cái tham số mà chúng ta điền vào là cái gì. Ở đây em điền 12 có thể test thử nhé, 36 thì nó dài quá. Sentiment Simulator này. Đầu tiên là chọn cái 100 ADA này. Bắt đầu là chuyển 100 ADA từ người cho vay và người vay tiền này. Sau đó là tháng đầu tiên này, tháng thứ hai này, tháng thứ ba này, tháng thứ tư này, tháng thứ năm này, tháng thứ sáu này, tháng thứ bảy này, tháng thứ tám này, tháng thứ 9 này, tháng thứ 10 này, tháng thứ 11 này, tháng thứ 12 này. Và ở đây tháng thứ 12 là sẽ trả cả gốc và lãi. Và khi mà chúng ta xem cái thời hạn để chuyển tiền cho tháng 12 thì nó đã đến cái ngày 30 tháng 11 năm 2025 đúng không ạ? Vậy khi mà người vay tiền trả xong cái số tiền gốc và lãi thì hợp đồng sẽ kết thúc. Đây anh chị có thể thấy lịch sử của giao dịch của cái hợp đồng này, nó sẽ đủ 12 tháng. Ok, ok chị ạ. Ờ, các anh chị có câu hỏi gì không ạ? Cái phần này là em đang trả lời cho cái câu hỏi của chị Thanh hỏi hỏi lúc trước đấy. Tức là làm sao để tạo được một cái hợp đồng 12 tháng hoặc là một cái hợp đồng 26 tháng mà không cần phải kéo thả trong block đi. Ờ, chị Thanh có câu hỏi gì không ạ? Ừ, ok, nếu mà không có câu hỏi gì thì em sẽ tiếp tục phần trình bày slide. Vậy thì chúng ta đã học xong cái cách mà tạo đồng Malo bằng Haskell và JavaScript. Thì đây chúng ta sẽ so sánh cái cách tạo bằng broccoli và cách tạo bằng các ngôn ngữ lập trình. Thì khi mà với cái tính tính là các khối lệnh cơ bản, ví dụ như là if này, when này, deposit này, pay này, thì ở broccoli nó cũng có, và ở Haskell và JavaScript nó cũng có. Hoặc là cái tính năng tham số hóa hợp đồng, tham số hóa thông tin trong cái hợp đồng đấy, ví dụ như là số tiền cần chuyển, hay là thời hạn chuyển tiền, hay là cái tên của các row token, thì ở Property nó cũng có tính năng đấy, và ở Haskell, JavaScript và ở những cái ngôn ngữ khác nó cũng có cái tính năng đấy. Hay là trong cái tính năng row token thì trong Mockly nó cũng có, và trong Haskell JavaScript cũng có. Tuy nhiên cái tính năng tóm tắt nội dung hợp đồng,
tức là sao, tức là đây là em đang tóm tắt cái hợp đồng này cho vay trả lãi trong vòng 5 tháng, thay vì dùng những cái câu lệnh when deposit pay, thì em đã tóm tắt và thay thế đó bằng những cái sub function, ờ, những cái hàm phụ, tức là hàm chuyển có tên là chuyển tiền này. Thì em đã thay thế đó bằng 6 cái hàm chuyển tiền này, thì nó sẽ gọn gàng hơn và nó sẽ dễ dễ đọc hơn, dễ hiểu hơn. Ngoài ra thì em đã viết thêm một số cái comment ở đây để chúng ta có thể dễ hiểu cái nội dung của cái hàm này sau này, khi mà chúng ta xem lại cái chương trình này ờ, về sau. Đấy, thì ngoài ra còn một cái tính năng quan trọng khác mà Blockly không có, đó chính là cái tính năng tham số hóa cái cấu trúc của hợp đồng. Như em vừa trình bày trong cái chương trình JavaScript đúng không ạ, thì đã truyền vào 36 thì nó sẽ tạo ra hợp đồng trả lãi đủ 36 tháng. Chúng ta chuyển vào 3 thì sẽ tạo ra hợp đồng chỉ trả lãi trong vòng 3 tháng thôi đúng không? Vậy thì câu hỏi cuối cùng là vậy thì nên sử dụng cách nào để tạo ra hợp đồng Malo? Và chúng ta sẽ sử dụng Malo Blockly khi mà chúng ta là người mới bắt đầu và muốn học cách xây dựng hợp đồng thông minh ở mức cơ bản, hoặc là chúng ta là cần tạo ra một cái hợp đồng đơn giản và một cách nhanh chóng. Thứ ba là khi mà chúng ta là chuyên gia tài chính hoặc là người dùng phổ thông và chúng ta chỉ muốn tập trung vào cái phần logic của cái hợp đồng đấy thôi, mà chúng ta không cần quan tâm đến những cái câu lệnh lập trình, thì lúc đấy chúng ta có thể sử dụng Broccoli để tạo ra hợp đồng Malo. Còn khi chúng ta sử dụng những cái ngôn ngữ lập trình khi mà chúng ta cần tạo những cái hợp đồng có logic phức tạp, hoặc là có những khả năng, hoặc là chúng ta cần những cái khả năng tùy chỉnh cao cho cái hợp đồng đấy, hoặc là khi chúng ta đã quen thuộc với cái với cái ngôn ngữ lập trình và chúng ta muốn tạo ra một cái chương trình để kiểm soát toàn bộ những cái chi tiết trong cái hợp đồng đấy. Hoặc là khi mà chúng ta cần tạo hợp đồng một cách tự động, ví dụ như là tạo hợp đồng hàng loạt theo yêu cầu của khách hàng chẳng hạn, hoặc là chúng ta tạo hợp đồng ví dụ chúng ta có thể cho phép khách hàng mô tả cái hợp đồng đó và cái chương trình của chúng ta sẽ tạo ra hợp đồng một cách tự động theo cái mô tả của khách hàng, thì lúc đấy chúng ta sẽ phải sử dụng cái ngôn ngữ lập trình, chứ nếu mà sử dụng Markdown Blockly thì sẽ không thực hiện được cái yêu cầu đấy. Thì cái slide cuối cùng là sẽ có để có một số cái tài liệu tham khảo để anh chị có thể ờ, tìm hiểu thêm. Ví dụ như là hai cái link kiểu Malo, kiểu dữ liệu Malo được sử dụng trong Haskell và trong JavaScript, thì chính là hai cái file code ở trong GitHub mà em vừa vừa cho các anh chị xem. Tiếp theo là một cái video bài giảng về cách tạo đồng Malo bằng Haskell và JavaScript của cái khóa học Malo Pioneer Program của IOG. Tiếp theo là tài liệu về cách tạo đồng Malo bằng Haskell và JavaScript. Thì tài liệu này là anh Jimmy anh ấy lưu trong cái kho tài liệu của bên trong của cái khóa học này, và ở đây có cả tiếng Anh và tiếng Việt, thì anh chị có thể tìm hiểu thêm. Cuối cùng là phần Q&A, thì hỏi và trả lời, thì anh chị có câu hỏi gì không ạ? Chắc là cũng ờ, chưa biết phải hỏi gì đúng không ạ, thì cũng khá là khó hiểu. Ờ, Đấy nhẽ ra thì ờ, cái Haskell chúng ta sẽ phải học riêng một buổi, và JavaScript chúng ta sẽ học riêng một buổi thì mới đủ thời gian để ờ, ờ, hiểu rõ hơn và sẽ giải thích kỹ hơn về hai cái đấy. Và ngoài ra thì chúng ta cũng cần phải biết trước những cái ngôn ngữ này rồi thì sẽ dễ học hơn. Ờ, Tuy nhiên là tại vì cái thời hạn của cái khóa học này có hạn, nên cho là ờ, em và anh Jimmy đã gộp hai ờ, cái ngôn ngữ này vào trong một buổi học. Thì chắc là anh chị sẽ chưa thể hiểu hết được ngay những cái kiến thức hôm nay được học. Tuy nhiên là sau này khi anh Jimmy anh ấy post lại cái video này thì ừ, anh chị có thể xem lại, và nếu mà không có gì chưa hiểu thì có thể nhắn lên nhóm để hỏi em.
Ngoài ra thì em cũng khuyến khích anh chị sẽ có, nên làm theo những cái bước mà em đã làm để xem là chúng ta có làm được không, và gặp lỗi gì, và khi mà chúng ta xử lý, khi mà chúng ta sửa những cái lỗi đấy thì chúng ta sẽ học được thêm, chúng ta sẽ hiểu thêm về cách viết ờ, những cái hợp đồng thông minh bằng ngôn ngữ Haskell hoặc là JavaScript. Thì cuối cùng thì em có một cái slide là bài tập mà về nhà của hợp đồng này. Thì cái bài tập này nó sẽ đơn giản hơn là cái hợp đồng mà cho vay trả lãi. Thì bài tập tuần này nó sẽ chỉ tạo một cái hợp đồng trả lương cho 10 nhân viên. Tuy nhiên là chúng ta sẽ phải ờ, chúng ta sẽ phải viết cái hợp đồng đấy bằng ngôn ngữ lập trình. Thì cái nội dung của hợp đồng này là chủ doanh nghiệp sẽ deposit một khoản tiền lương vào hợp đồng, và sau đó thì hợp đồng sẽ trả lương cho 10 nhân viên, và mỗi nhân viên sẽ được nhận một số tiền lương bằng nhau. Cái yêu cầu của cái bài này về mặt logic thì nó đơn giản, nhưng mà em muốn mọi người thực hành cách mà những cái kiến thức mà chúng ta đã học để có thể giúp gọn hợp đồng. Cách anh chị có thể viết kéo thả hợp đồng bằng Barbie này nhé, xong rồi xem bằng Malo này, xong rồi copy cái đoạn Malo này vào cái phần Haskell hoặc là vào JavaScript, và lúc đấy anh chị sẽ có thể tạo ra những cái hàm, ờ, những cái sub function này để chúng ta rút gọn cái hợp đồng chúng ta sao cho nó chỉ có gọn gọn như này thôi chả. Đấy thì đấy là cái mục tiêu của cái bài tập mà em đưa ra cho anh chị. Anh chị có câu hỏi gì về cái bài tập về nhà này không ạ? Ờ, Hôm nay hơi nhóm hơi trầm. Không, anh Trung ơi, chỉ cần chọn một trong hai ngôn ngữ thôi anh ạ. Thì anh chọn ngôn ngữ nào cũng được, Haskell cũng được hoặc là JavaScript cũng được. Ừ, ok, nếu mà nhóm mình không có câu hỏi gì thì em xin kết thúc buổi học ngày hôm nay, và buổi học tiếp theo thì sẽ bắt đầu vào 8 giờ tối, 8:30 tối thứ tư của tuần sau. Buổi học tiếp theo chúng ta sẽ học về cách triển khai hợp đồng Malo lên mạng testnet của Cardano, và ờ, học cách thực hiện tương tác với hợp đồng đấy từ bước deposit, xong rồi choice, xong rồi rút tiền, vân vân. Ok, cảm ơn anh chị đã tham gia vào buổi học ngày hôm nay. Buổi workshop của anh Jimmy thì em chưa thấy có anh ấy có lịch gì cả. Anh Jimmy hôm nay đang họp bên ờ, họp bầu cử bỏ phiếu rồi, nên là chắc là để anh Jimmy anh ấy họp xong rồi anh sẽ đưa lịch workshop cụ thể cho mọi người. Ok, ok, em cảm ơn anh chị. Chúc mọi người ngủ ngon ạ.